Kịch Trung Review kính chào quý vị. Ta đang độ kiếp mà. Sao lại ở đây? Chẳng lẽ ta độ kiếp thất bại, rồi đầu thai thành em bé? Tôi làm nghề buôn đồ cổ hơn 20 năm rồi, sao tôi có thể nhìn sai? Bức tranh này làm thô thiển như vậy, tôi nhìn một cái là biết ngay. Chẳng lẽ đây là ba mẹ kiếp này của ta? Để ta xem đã xảy ra chuyện gì. Thiên Thiên, giữa chúng ta khoảng cách quá lớn. Em là con gái của Phú Hào Giang Thành, còn anh chỉ là đứa trẻ lớn lên từ trại trẻ mồ côi. Tôi cho cô cơ hội cuối này, hoặc là bỏ thằng nhóc nghèo đó, hoặc là cút khỏi nhà họ Tống này đi. Không ngờ vì các chủ này ở kiếp này lại có một người mẹ mê trai, vì muốn ở bên người ba nghèo mà không tiếc từ bỏ gia tộc giàu có. Nhưng mà khách đến thì phải đón đã. Các người đã vào cửa hàng của ta. Bức tranh này ta thu 1.000 tệ, cũng đỡ cho các người chạy không công phải không? 1.000 thì 1.000 vậy, ít nhất cũng đủ mua sữa bột cho Sang Sang. Tuyệt đối đừng mà. Đây là một thương vụ tốt, chính là bút tích thật của Đường Dần đời Minh. Vô giá đấy, sao có thể chỉ đáng giá 1.000 chứ? Tiếng gì vậy? Tiếng gì? Tôi không nghe thấy gì cả. Tiếng gì vậy nhỉ? Chẳng lẽ là mình nghe nhầm sao? Đáng ghét thật, quên mất mình chỉ là một đứa trẻ sơ sinh, chẳng thể nói chuyện được. Ba mẹ ơi, ba mẹ tuyệt đối đừng đồng ý nhé. Tên gian thương này xấu xa tận cùng rồi, dám bắt nạt ba mẹ con như vậy. Nếu là trước đây, ta nhất định phải xử lý cái đầu chó của hắn. A Minh, A Minh, em vừa rồi hình như nghe thấy tiếng của Sang Sang. Anh cũng nghe thấy. Sang Sang, con bé mới chưa đầy 1 tuổi, sao có thể nói được? Chuyện gì thế này? Nếu anh đoán không lầm, thứ chúng ta nghe thấy chắc hẳn là tiếng lòng của Sang Sang. Vậy nên chủ tiệm không nghe thấy tiếng lòng. Vậy lúc nãy Sang Sang nói bức tranh đó là bút tích thật của Đường Bá Hổ. Chủ tiệm đang lừa chúng ta. Thà tin có còn hơn không tin không có. Thử xem thì biết. Đã cân nhắc thế nào rồi? Với bức tranh của các cậu để bên ngoài còn không đáng 100 tệ. Tôi cho cậu 1.000 tệ, đã là giá cao rồi. Thu dọn tranh đi. Khoan đã, đừng vội đi mà. Giá cả chưa hợp lý, chúng ta có thể thương lượng thêm. Kinh doanh vốn dĩ là cò kè mặc cả mà. Một bức tranh thật của Đường Dần mà ông trả chỉ có 1.000 tệ. Ông chủ làm ăn thế này, chúng tôi còn đàm phán kiểu gì nữa? Anh cũng là người sành sỏi nhỉ? Ông chủ phản ứng thế này, hóa ra đúng như lời Sang Sang nói. Dù có hiểu biết hay không, ông cũng không thể lừa người như vậy. Bức tranh này là bà tôi để lại cho tôi, sao có thể là giả được? Các vị đừng vội đi. Thế này nhé, tôi cho các vị 5 triệu. Mức giá này rất hợp lý rồi. Anh cứ ra ngoài hỏi thử xem. Các vị bán bức tranh này cho tôi đi. Trước đó chuyện đó đừng nhắc nữa. Thế nào rồi? Lo lắng vô ích. Ba mẹ tớ hóa ra lại là người có kinh nghiệm. Mà cũng đúng, mẹ tớ xuất thân từ gia đình giàu có, tự nhiên có tầm nhìn. Lần này giá ông chủ đưa ra tạm được, cao hơn giá thị trường khoảng 10%. Nếu còn dám bắt nạt ba mẹ ta, ta đây sẽ không tha cho ngươi. 5 triệu, chuyển tiền đi. Được, tôi sẽ chuyển ngay. Đã qua rồi. Yên tâm đi, bên tôi làm ăn sòng phẳng. Lần sau có món đồ tốt gì cứ tìm tôi nhé. Ghê tởm, thật là vô sĩ. Lấy đâu ra cái dũng khí mà nói mình làm ăn sòng phẳng vậy? Cái gian thương này lòng dạ đen tối đã đành, còn không biết nhìn hàng nữa. Cả phòng bày toàn đồ giả, trị giá mấy chục triệu. Cốc men lam chim gà thời Thành Hóa bị bỏ sót, bám đầy bụi đất. Thật là tức cười chết đi được. Mấy chục triệu. A Minh, vợ ơi, còn ngay ra đó làm gì? Nhanh đi, mua sữa bột cho Uyển Uyển. Đừng đi mà, ông bà bô. Ba chỉ liếc nhìn cái góc kia một cái. Mấy chục triệu cứ thế bị ba bỏ lỡ mất. Tuy ba đẹp trai, nhưng ba cũng là đồ ngốc. Chồng à, em thấy cái cốc kia trông đẹp lắm, mua về làm đồ trang trí đi. Cô tiểu thư này thật là có mắt nhìn. Đây là báu vật tuyệt vời nhất của tiệm ta. Ông chủ, đừng có diễn trò nữa. Nếu nó là thật thì sao ông lại để nó xó xỉnh vậy? Tôi không nói nhiều với ông nữa. Cái ly này vợ tôi thích lắm. Anh tặng chúng tôi, sau này chúng tôi có đồ cổ tốt sẽ đến tìm anh.
Chỉ là một cái ly vỡ thôi, không cần cũng được. Thiên Thiên, chúng ta đi thôi. Khoan đã. Tôi tặng. Tôi sẽ gói lại, cho anh ngay. Người này có thể lấy ra được tranh thật của Đường Dần. Biết đâu còn có bảo bối tốt hơn. Dù sao cái ly này tôi mua có 30 tệ thôi. Tặng thì tặng thôi. Cầm lấy hả? Hai vị đi cẩn thận. Hẹn gặp lại lần sau. Dễ dàng vậy mà có được rồi sao? Là do diễn xuất của em tốt. Không hẳn đâu. Nếu không có anh nhắc em đã lộ tẩy từ lâu rồi. Ý là sao? Ba mẹ tôi đều biết. Đó là một bảo bối. Vừa rồi là diễn kịch. Chỉ có mình tôi bị lừa. Tôi đúng là kẻ ngốc. Được rồi, tôi rút lại lời gọi ba đẹp trai ngốc nghếch đó. Không hổ danh là ba mẹ của bổn các chủ. Thật là thông minh. Sao tự nhiên lại buồn ngủ thế nhỉ? Suýt nữa thì quên mất. Tôi chỉ là một em bé thôi. Còn thi triển pháp thuật mấy lần nữa, dù mạnh mẽ như bổn các chủ đây cũng không trụ nổi nữa. A Minh, chúng ta thật sự có thể nghe được tiếng lòng của Uyển Uyển. Thiên Thiên, chuyện này thật kỳ lạ. Em phải giữ bí mật đấy, em biết rồi. Nhưng mà sao Sang Sang lại biết nhiều vậy? Anh cũng không biết. Nhưng anh biết là Sang Sang là con gái bảo bối của chúng ta. Con bé là tiểu phúc tinh của chúng ta. Ưu tiên bây giờ là đi xem cái chén cổ nguyệt này thật hay giả. Chúng ta đi thẳng đến phố Ngọc Lan đi. Đó là nơi lớn nhất cả nước về giao dịch ngọc. Những món đồ cổ trị giá hàng chục triệu có thể dễ dàng mua được. Không được, thời chưa đi. Thế chúng ta đi đâu trước? Mấy thứ anh mua cho Sang Sang này nhiều quá rồi đấy. Nhiều thứ chẳng dùng đến. Anh không nghĩ nhiều vậy đâu. Nhà người ta có gì Sang Sang cũng phải có. Anh này, con là trưởng môn Thiên Cơ Các. Thứ gì mà con chưa từng thấy mà lại thích mấy thứ trẻ con này chứ? Tuy đúng là đáng yêu thật. Hỏng rồi, ba mẹ tôi đúng là ngốc chết đi được. Rõ ràng có bảo bối trên người, không nghĩ đến việc bán nhanh để kiếm tiền, mà còn phải đi trung tâm thương mại mua quà cho tôi trước. Trẻ con đúng là phiền phức. Sao mắt tôi lại muốn chảy nước mắt thế này? Em không lẽ đang mơ sao? Cái ly men xanh hoa gà đó thật sự là thật. Dễ dàng như vậy mà đã bán được rồi. Hoàn toàn là thật. Tổng cộng 35 triệu, cộng với trước đó 5 triệu tiền tranh vào thẻ ngân hàng của chúng ta, phải đến 40 triệu đấy. Đã bảo rồi mà, cuộc sống của chúng ta sẽ ngày càng tốt hơn. Tất cả là nhờ em và Sang Sang. Có hai người là phúc phận cả đời của anh. Đùa thôi. Con là trưởng môn Thiên Cơ Các, xem âm dương, thông ngũ hành. Mọi thứ trên đời đều nằm trong suy nghĩ của con. Có con là con của hai người thì hai người cứ việc mỉm cười đi. Nói gì thì nói, hai người cũng là những bậc cha mẹ khá tốt. Chúng ta đi thôi. Có khoản tiền này rồi, tiền sinh hoạt sau này sẽ không còn phải lo nữa. Con còn có thể dùng số tiền này để khởi nghiệp. Khởi nghiệp? Hay là thôi đi. Sao vậy? Anh không phải luôn muốn khởi nghiệp sao? Châu Minh, anh phải tin vào mắt nhìn của em. Em là Tống Thiên Thiên. Người đàn ông mà em chọn sẽ không thua kém bất kỳ ai. Mắt nhìn tốt. Nếu anh mắt nhìn tốt thì đã không tìm một người đàn ông như vậy rồi. Mắt nhìn tốt. Nếu anh mắt nhìn tốt thì đã không tìm một người đàn ông như vậy rồi. Hóa ra là Tống Uyển Uyển, con gái cưng của Tống Di Huy, người giàu nhất Giang Thành. Vừa giàu vừa đẹp, sau này còn có thể tiếp quản tập đoàn Tống Thị. Đúng là con cưng của trời. Nhưng cô ấy chỉ là con nuôi. Tống Di Huy còn có một con gái ruột. Dù sao thì tập đoàn Tống Thị cũng không đến lượt cô ấy thừa kế đâu. Người này chính là con gái ruột của vị đại gia mà các người nói. Vì muốn kết hôn với một kẻ vô tích sự, bị đuổi khỏi nhà. Một con chó mất chủ cũng xứng để so với Uyển Uyển nhà tôi sao? Chị gái, từ khi chị bị đuổi khỏi nhà, chúng ta đã lâu không gặp nhau rồi. Sao chị không nói với em gái một lời? Đã đi sao? Tôi không có gì để nói với cô. Tôi đã đoạn tuyệt với ba rồi. Công lao của cô cũng không ít đâu. Chị à, chị đừng có vu oan giá họa. Rõ ràng lúc đầu là chị nhất quyết từ chối lời đính hôn với nhà họ Vương, cứ muốn kết hôn với một người lớn lên ở trại trẻ mồ côi, làm phục vụ bàn ở nhà hàng như vậy, mới khiến nhà họ Vương tức giận, làm tập đoàn Tống thua lỗ nặng. Ba mới đuổi chị ra khỏi nhà. Sao cuối cùng lại là do em gây ra? Cái gì kết hôn với người phục vụ? Cô tiểu thư này đầu óc có vấn đề gì không? Đúng là thảo nào bị đuổi ra khỏi nhà còn không bằng con nuôi hiểu chuyện. Đúng là người này chính là ông ngoại con nhận nuôi em gái của mẹ con. Nhìn là biết thứ trà xanh rồi, dám bắt nạt mẹ con. Để con xem cô là thứ gì. Chị uống bát canh này. Chị, em biết chị không thích em. Chị nói em là... Nhưng tại sao chị
lại lãng phí thức ăn vậy? Tại sao lại làm đổ canh? Không phải, chị không có. Đồ khốn. Nếu lần sau còn nói về Uyển Uyển, ta sẽ không tha cho con đâu. Cô còn cần mặt mũi không vậy? Là một cô gái, lại viết cho con trai mấy lá thư tình tục tiểu như vậy. Con không có. Không phải con viết. Con không chịu thừa nhận. Hôm nay ta sẽ cho con nếm mùi cái gọi là gia pháp. Thật là đảo lộn hết cả. Là con gái nuôi mà, chẳng có chút lòng biết ơn nào, lại còn bắt nạt mẹ tôi. Ngay cả việc mẹ tôi bị đuổi ra khỏi nhà cũng là do cô ta. Sao lại có người độc ác như vậy chứ? Tức chết tôi rồi. Tôi muốn dùng kim châm vào cô ta. Ba mẹ của bổn các chủ có phải tùy tiện để người ta bắt nạt sao? Tôi phải nghĩ cách để giúp ba mẹ hả giận. Chị gái, tôi khuyên chị đấy, mau chóng ly hôn với cái thằng vô tích sự này đi. Chị về xin lỗi ba đi. Biết đâu cô còn có thể quay lại nhà họ Tống. Chuyện của tôi không đến lượt cô quản. Hơn nữa bây giờ tôi sống rất hạnh phúc. Hạnh phúc? Chị à, chị bị hỏng đầu rồi à. Với một kẻ vô tích sự chẳng có gì cả như vậy. Hạnh phúc là gì? Chỉ cần ở bên người mình yêu, làm gì cũng hạnh phúc. Như một đứa trẻ bị bỏ rơi như cô, e rằng cả đời này cũng không thể hiểu được. Chị, mẹ thật tuyệt vời. Mắng thật hay. Hãy làm cho con trà xanh độc ác này tức chết đi. Được rồi Uyển Uyển, nói chuyện nhiều với loại người này chỉ làm tổn hại danh tiếng thôi. Giờ em là tổng giám đốc tập đoàn Tống Thị rồi, nên mau làm việc chính đi. Đến hội Ngọc Bích đi, gây tiếng vang đi. Đúng vậy, giờ toàn thành Giang tất cả ánh mắt của các hào môn đều đổ dồn vào em. Cần gì phải để ý họ, hai kẻ vô tích sự. Hội Ngọc Bích. Chị, nói đến đây em còn phải cảm ơn chị nữa. Nếu không có chị bị đuổi ra khỏi nhà, đâu đến lượt em tham gia đại hội Ngọc, mà còn với thân phận tổng giám đốc nữa. Đại hội Ngọc có gì đáng khoe khoang sao? Chị đừng có nghĩ chị vẫn là tiểu thư nhà họ Tống chứ. Nếu là trước đây, đối với chị mà nói thật sự chẳng đáng là bao. Nhưng bây giờ e là ngay cả ngưỡng cửa chị cũng chẳng chạm tới được đâu. Uyển Uyển, tư cách tham gia đại hội Ngọc Thạch này là phải nộp 30 triệu tiền đặt cọc đấy. Một đứa con gái bị đuổi khỏi nhà, đừng nói là 30 triệu, 3.000 tệ cô cũng chẳng lấy ra nổi đâu nhỉ. Tiếc thật đấy chị gái à. Em cũng rất muốn để chị có thể tham gia vào đại hội Ngọc lần này. Như vậy sẽ khiến mọi người đều biết rằng Tống Thiên Thiên chị ngoại trừ xuất thân ra thì mọi thứ đều không bằng 1/1000 của tôi. Vợ ơi, em có muốn tham gia đại hội Ngọc không? Nếu em muốn tham gia, chúng ta đi đăng ký ngay bây giờ. Dù sao chúng ta trong thẻ cũng có tiền. Tức chết đi được. Dám sỉ nhục mẹ tôi. Các người cứ chờ đó, tôi bây giờ sẽ xem hội đá quý này có chuyện gì. Không ngờ hội đá quý nhỏ bé này lại giấu một viên trị giá 500 triệu Ngọc Bích hoàng đế thượng phẩm. Phải nghĩ cách để ba mẹ mua được viên ngọc này, để cho cái con Tống Uyển Uyển kia bẻ mặt cái gì. Đây là đại hội Ngọc Bích sao? Trông có vẻ nhộn nhịp nhỉ. May mà ba mẹ đột nhiên đổi ý, nộp 30 triệu tiền đặt cọc vào rồi. Lần này tôi cuối cùng có thể thể hiện hết mình rồi. Trà xanh kia, đợi đấy, chủ nhân này nhất định sẽ cho cô biết tay. Tổng Tống, tôi là tổng giám đốc công ty Khải Thịnh. Đây là danh thiếp của tôi, mong cô sau này sẽ chiếu cố nhiều hơn. Tống tổng, cô bận rộn à? Công ty gì vậy? Tôi chưa từng nghe nói, cũng không nhìn xem mình đẳng cấp thế nào, còn muốn Uyển Uyển của chúng ta chiếu cố. Uyển Uyển của chúng tôi người giàu nhất Giang Thành tương lai. Uyển Uyển, em quá lương thiện rồi. Lần sau gặp loại người này cứ mặc kệ họ là được. Đừng nói lung tung. Ba vẫn chưa công bố người thừa kế mà. Người thừa kế tập đoàn Tống, ngoài em ra thì còn có thể là ai chứ? Chẳng lẽ là cô gái bên ngoài kia ngay cả tiền sữa cũng không lo nổi sao? Cô ta ngay cả cửa đại hội Ngọc ở đâu còn không biết, huống chi là vào trong. Đâu có giống Uyển Uyển nhà ta mới là trung tâm tuyệt đối của đại hội Ngọc. Tống Thiên Thiên, cô thật to gan. Cô dám tự ý xông vào hội trường. Cô có biết đây là dịp gì không? Đây là đại hội Ngọc Bích do gia chủ nhà Yến ở Thượng Kinh tổ chức. Nhà Tống ở Giang Thành cũng chẳng là gì trước mặt nhà Yến. Cô tự tìm đường chết thì thôi, còn muốn liên lụy cả nhà Tống sao? Tống Uyển Uyển,
Đừng có vu oan giá họa. Chúng tôi vào đây đường đường chính chính, mượn danh nghĩa nhà họ Tống mà vào đúng không? Tống Thiên Thiên, cô có biết xấu hổ không? Lúc trước cô bỏ nhà đi, chẳng phải rất cứng rắn sao? Ai nói tôi mượn danh nghĩa nhà họ Tống mà vào? Tôi không thể tự mình nộp tiền ký quỹ mà vào sao? Chỉ có các người là lũ vô tích sự chỉ biết bưng bê thôi. Một người con gái bị gia tộc ruồng bỏ, hai người các ngươi không gom đủ 300 tệ mà còn nộp tiền đặt cọc. Đúng vậy, cách xa như vậy, cái mùi nghèo hèn trên người các ngươi có biết 30 triệu là bao nhiêu tiền không? Đủ để mua mạng hai người các ngươi rồi. Được, nếu đã nộp tiền đặt cọc thì chắc chắn phải có bằng chứng chứ. Bằng chứng đâu? Đưa ra đây tôi xem. Tống Uyển Uyển, hình như cô không phải chủ nhân của buổi đấu giá ngọc chứ? Giấy chứng nhận của chúng tôi, cớ gì cô muốn xem? Chúng tôi phải đưa cho cô sao? Chỉ vì tôi là tổng giám đốc tập đoàn Tống Thị, đại diện toàn quyền của gia tộc họ Tống. Các người lén lút đột nhập vào hội trường, làm ô danh gia tộc họ Tống. Ốt cuộc có xuất trình được giấy chứng nhận không? Không xuất trình được thì tôi gọi bảo vệ đấy. Không cần nghĩ nữa đâu. Cho dù có bán họ đi chăng nữa cũng không gom đủ 30 triệu. Ước chừng là lén lút lẻn vào thôi. Lấy đâu ra giấy tờ chứng nhận vậy? Bảo vệ, công tác an ninh của các anh đã làm thế nào vậy mà lại để hai người này lén lút chạy vào? Đuổi họ ra ngoài cho tôi. Lời tôi nói không có tác dụng sao? Tôi chính là tổng giám đốc của tập đoàn Tống Thị, là khách quý của các anh. Tập đoàn Tống, giọng điệu thật lớn đấy. Cô là người của nhà họ Tống đến đây lần này phải không? Ai bảo anh ở hội ngọc làm loạn như vậy? Người mà Tống Diên Huy cử đến thật là vô lễ quá. Nếu có cơ hội tôi nhất định phải nói chuyện với anh ta. Không phải, chú Yến, cháu không cố ý gây chuyện ở hội trường đâu ạ. Là hai người đó lén lút lẻn vào hội trường. Cháu cũng sợ đại hội ngọc của chú bị ảnh hưởng nên cháu mới cho bảo vệ đuổi họ ra ngoài. Các người, đại hội ngọc không phải chợ rau. Nếu các người tự ý xông vào thì mau đi ra ngoài. Nhìn thấy các người còn dẫn theo trẻ con, lần này tôi sẽ không truy cứu trách nhiệm của các người nữa. Chú An, cái này chắc chắn là giả. Nhìn hai người kia kìa, có giống người có 30 triệu không? Chứng cứ là thật. Chú xem kỹ lại đi chú An. Cô ta đã bị nhà họ Tống đuổi ra ngoài rồi. Cô ta lấy đâu ra tiền? Cái này tôi không quan tâm. Chỉ cần có chứng cứ là khách của đại hội Ngọc Thạch. Ở đại hội Ngọc Thạch cấm gây ồn ào. Nếu còn lần sau, dù cho cô là tổng giám đốc tập đoàn Tống, tôi cũng không tha cho cô. Chắc chắn là lão già Tống Diên Huy lén chuyển tiền cho cô ta. Nếu không thì hai kẻ vô tích sự đó lấy đâu ra tiền đặt cọc? Tống Thiên Thiên này cũng quá có bản lĩnh. Bị đuổi ra khỏi nhà rồi vẫn bỏ 30 triệu vào cuộc, không biết mục đích là gì. Cậu biết gì chứ? Cô ta, Tống Thiên Thiên, là tiểu thư của tập đoàn họ Tống. Trước đây luôn là cô ta quản lý mảng kinh doanh đá quý của tập đoàn họ Tống. Lần này ra tay chắc chắn là muốn đánh cược lớn để thắng một ván lớn. Nói đúng lắm. Với năng lực của tiểu thư Tống, 30 triệu tiền vào cửa này chỉ cần chọn vài viên là có thể kiếm về rồi. Các vị chắc chắn đã nhìn lầm rồi. Ý cô là sao? Cô ấy, Tống Thiên Thiên, dù là con gái trưởng của nhà họ Tống, nhưng thực tế chẳng biết gì về đá ngọc cả. Không thể nào. Tôi nghe nói cô Tống có con mắt nhìn người cực kỳ tin tường. Cực kỳ tin tường. Nếu cô ấy mà có mắt nhìn tốt hơn một chút, đã không chọn một người phục vụ làm chồng. Cô sao vậy chị có vẻ không phục lắm nhỉ? Lười so đo với người như cô. Đừng mà chị ơi. Nếu chị đã không phục thì chúng ta thi một trận đi. Hay lắm. Hôm nay ở Giang Thành, tất cả những gia đình danh gia vọng tộc đều có mặt để mọi người cùng xem. Chị tìm được người chồng này rốt cuộc là loại người gì vậy? Tức chết đi được. Thế mà lại dám sỉ nhục ba mẹ tôi như vậy sao? Cô cứ đợi đấy. Đợi tôi bảo ba mẹ lấy được viên đá thô trị giá 500 triệu, tôi sẽ cho cô biết tay. Chị ơi, chị cười gì vậy? Tống Uyển Uyển, chẳng phải cô luôn cho rằng người chồng tôi tìm là đồ vô tích sự sao? Vậy thì hôm nay cô có dám cá cược với tôi không? Cá cược? Đúng. Cá cược cái gì? Đơn giản thôi, thi cược đá. Dù sao thì cô cũng là đại tiểu thư hiện tại của tập đoàn Tống Thị. Tôi nghĩ rằng chắc hẳn cô rất am hiểu về cược đá. Vậy nên tôi muốn cô đấu với chồng tôi, xem ai chọn đá nguyên thạch giỏi hơn, giá trị cao nhất. Cô bảo tôi so với một người phục vụ. Cô không dám so nữa. Tôi không dám. Tống Thiên Thiên, nếu cô muốn chết thì đừng trách tôi không khách khí. Nhưng chị đánh bài thì không vui. Thêm chút tiền cược. Tiền cược gì? Nếu hai người thua, hai người cút khỏi Giang Thành cho tôi, vĩnh viễn đừng quay lại. Bọn trước mặt mọi người quỳ xuống xin lỗi tôi, nói to lên rằng cô Tống Thiến Thiến không bằng tôi. Thiên Thiên, sao lại không dám?
Cá cược thì cá cược, nhưng cô muốn tiền cược, tôi cũng muốn tiền cược. Nếu chồng tôi thắng, tôi không muốn cô rời khỏi Giang Thành. Nhưng cô phải trước mặt tất cả mọi người dập đầu 3 cái thật mạnh và hô to 3 tiếng. Tống Uyển Uyển chỉ là đứa con mà nhà họ Tống nhặt được. Cái gì? Không dám thì thôi. Tôi không ép ai cả. Ai nói tôi không dám? Được thôi. Vậy tất cả mọi người ở đây hãy làm chứng cho tôi. Xinh đẹp là phải như thế này. Mẹ thật là vừa xinh đẹp vừa ngầu. Thiên Thiên, em có quá bốc đồng không? Anh không hề có chút kiến thức nào về đá quý. Nếu chúng ta thua thật sự phải rời khỏi Giang Thành sao? Nếu chúng ta cứ mãi nhẫn nhịn, chỉ khiến Tống Uyển Uyển được đằng chân lân đằng đầu. Hơn nữa, trước khi kết quả ra, ai thắng ai thua còn chưa biết. Đúng vậy, phải thế chứ. Phải dập tắt sự kiêu ngạo của Trà Xanh. Có con ở đây. Về vụ cá cược lần này, hai người cứ yên tâm đi. Chỉ là con nên nhắc ba mẹ thế nào về việc viên đá nào có ngọc quý bên trong. Chồng ơi, thời gian gấp rồi. Chúng ta đi chọn đá đi. Được thôi, đi nhanh nào. Uyển Uyển, khoản cược này có lẽ hơi lớn. Nếu thua, đúng vậy, cờ bạc kiểu này hoàn toàn dựa vào vận may. Ai nói với các chị là dựa vào vận may? Việc chọn đá thô cũng có kỹ xảo đấy. Tôi vừa nhậm chức khi còn làm tổng giám đốc, em đã chi rất nhiều tiền để mời một bậc thầy. Vị bậc thầy này từng tạo ra kỷ lục huy hoàng là 10 viên đá thô cho ra 6 viên ngọc xanh. Chỉ cần có ông ấy ở đây. Đừng nói đến Tống Thiên Thiên, chồng của cô ta, kẻ vô tích sự đó. Cho dù chính cô ta là Tống Thiên Thiên ra mặt thì cũng chắc chắn sẽ chết. Tính thời gian mà xem, anh ấy cũng sắp đến rồi. Tống tổng, nghe nói cô vừa mới đặt cược với người khác. Đúng vậy. Cho nên lần này phải làm phiền anh rồi. Yên tâm đi, chuyện này cứ giao cho tôi. Đảm bảo cô sẽ thắng lớn. Tống Thiên Thiên, cô cứ chờ chết đi. Anh yêu, anh xem cục đá thô này đi. Thế nào? Giá càng cao thì khả năng có ngọc càng lớn. Đừng có. Cục này chỉ là đá thôi, bên trong không có gì cả. Mua cục đá này 3 triệu thì khác gì ném tiền qua cửa sổ. Anh thấy cục đá này không ổn lắm. Hay là chúng ta xem tiếp nào. Dân, ba đẹp trai ngốc nghếch của con không lẽ có thiên phú về ngọc thật sao? Chỉ cần dựa vào trực giác là có thể cảm nhận được. Đúng là ba của bổn các chủ. Vậy, ở đây nhiều đồ thế này, chúng ta phải chọn thế nào đây? Vừa rồi theo tính toán của con, khối ngọc phỉ thúy hoàng đế đó nằm ở phương đông. Nếu nhìn thấy khối đá đó, con có thể khóc, thu hút sự chú ý của ba mẹ. Nhưng làm sao để họ qua đó nhỉ? Thiên Thiên, ở đó có nhiều đá thô ghê. Chúng ta qua xem đi. Không thể nào. Ba con đúng là thiên tài. Trực giác lại có thể. Trời ơi, giống như đây đều là những viên đá thô tệ nhất thuộc loại phế liệu. Cơ bản là không thể nào có ngọc bích, đồ phế thải. Bên trong toàn là báu vật. Miếng đá ghi giá 1.001. Bên trong chính là ngọc bích hoàng đế trị giá 500 triệu. Còn miếng 300 kia, độ tinh khiết của ngọc bích cũng rất cao. Còn miếng 600 kia, này, theo anh thấy mấy miếng đá này là được rồi. Dù sao cũng không đắt, cho dù không khai ra cũng không có ảnh hưởng gì. Trời ơi, ba con đúng là thiên tài có 102. Tống Thiên Thiên, đây là viên đá thô cô chọn. Có vấn đề gì sao? Chọn đá thô, một là xem hình dáng, hai là xem chất liệu, ba là xem vân nứt. Những viên đá này muôn hình vạn trạng, cả người đầy vết nứt, hoàn toàn là đồ phế liệu, giống như đá dưới sông, không có gì khác biệt, không đáng nhắc tới. Tống Thiên Thiên, đây là người chồng thiên tài của cô đấy à? Toàn là đồ phế liệu anh ta chọn. Đồ vô tích sự thì vẫn là đồ vô tích sự. Một người phục vụ biết cái gì chứ, cứ tưởng rẻ là tốt. Thật sự nghĩ ở chợ rau mua rau à? Một đống đá vụn cộng lại còn chưa tới 3.000 tệ. Con Uyển Uyển của chúng ta, một viên đã 3 triệu. Tiền đặt cọc hội viên còn chưa biết ăn trộm ở đâu ra. Đâu mà nỡ bỏ tiền lớn mua đá thô. Còn mơ mộng giống như trong tiểu thuyết đổi đời chỉ sau một đêm. Thật là chuyện viển vông. Tống Thiên Thiên, cô thua chắc rồi. Nếu bây giờ cô chịu thua tôi, nói cô không bằng một ngón tay của tôi, nói chồng cô là đồ vô tích sự thì tôi có thể tha cho cô. Sao nào?
Đá còn vẫn chưa mở mà. Tống Uyển Uyển, cô nói những lời này có vẻ hơi sớm nhỉ? Còn phải mở nữa sao? Kết quả đã rất rõ ràng rồi mà, sao lại không mở? Tiền đã bỏ ra rồi. Hay là cô sợ tôi thua cô á? Anh bị mất trí rồi à? Được rồi, vậy thì tôi sẽ để cô chết một cách rõ ràng. Mở đá đi. Miếng đầu tiên này đã cắt ra một viên ngọc thủy tinh loại tốt. Với chất lượng và kích thước này ít nhất cũng phải 5 triệu. Giải đá hoàn tất. Tổng cộng 6 miếng. 4 miếng có ngọc. Giá ước tính nguyên liệu 73 triệu. 6 miếng đá này, 4 miếng có ngọc. Tỷ lệ cao vậy. Người này đúng là cao thủ rồi. Anh nói cái gì vậy? Tập đoàn Tống mời cố vấn. Sao mà dở được? Xem ra chỉ dựa vào Tống Thiên Thiên với mấy thứ phế liệu đó mà muốn thắng cược gần như là không thể nào. Hôm nay tôi sẽ cho mọi người thấy rõ. Con gái ruột là cô không bằng một ngón tay út của tôi. Cũng để Tống Diêm Huy, lão già đó biết tôi mới là người thừa kế phù hợp nhất của tập đoàn Tống. Tống Thiên Thiên, cô thua rồi. Bây giờ ngay lập tức quỳ xuống bò ra ngoài, cút khỏi Giang Thành mãi mãi. Nếu tôi không nhớ lầm mấy viên đá của tôi hình như vẫn chưa mở ra nhỉ? Với 3 viên đá rách nát của cô thì làm sao mà mở được? Sớm muộn cũng thua thôi. Sư phụ, làm ơn mở giúp tôi 3 viên đá này nữa. Cái này, 3 viên đá phế liệu của cô hoàn toàn không có giá trị để mở đâu. Tôi đã nói rồi. Mấy viên đá của cô dứt ra ven đường cũng không ai nhặt. Sao cô còn mơ mộng sẽ mở ra được ngọc bích dù có là đồ phế liệu hay là đồ tốt? Tôi đã bỏ tiền ra mua. Sư phụ, anh giúp tôi mở ra xem một chút nhé. Được rồi. Miếng đầu tiên không ra. Tôi đã nói rồi, đồ phế liệu như thế này không cần phải mở ra đâu. Hoàn toàn là phí thời gian thôi. Còn tưởng Tống Thiên Thiên có chút thủ đoạn, không ngờ lại có kết quả thế này. Thật là đáng thất vọng. Đâu có nhiều thiên tài đến vậy. Giống như trong đá vụn không thể nào tìm được ngọc bích. Một anh chàng phục vụ làm sao hiểu được ngọc đá. Tống Dĩ Huy sinh ra một cô con gái như vậy thật là đau đầu. Gia đình bất hạnh quá. Tống Thiên Thiên, dù gì cô cũng là đại tiểu thư nhà họ Tống. Sao có thể dễ dàng tin một người phục vụ lại là thiên tài ngọc bích chứ? Thật là không thể cứu vãn, làm ô nhục nhà họ Tống. Hôm nay tôi thay cha tuyên bố với mọi người, cô với nhà họ Tống không còn bất kỳ liên quan nào, bị nhà họ Tống xóa tên hoàn toàn. Ôi trời, người thợ đá quý này thật là khờ hết chỗ nói. Ai lại đi chẻ đá kiểu này chứ? Miếng ngọc bích đó nằm ở phía ngoài cùng bên trái, cứ cắt đôi nó ra là sẽ thấy thôi. Sư phụ, làm ơn giúp tôi chẻ đôi tảng đá này ra giúp tôi mới. Tống Thiên Thiên, với tảng đá của cô thì có chẻ kiểu gì cũng không thay đổi được. Là cô thua đâu. Sự thật là vậy. Thưa sư phụ, xin hãy cắt thử. Thật bất ngờ lại có ngọc xanh, còn là hàng khủng nữa. Ánh sáng chảy rực rỡ. Đây là một mảnh ngọc tuyệt hảo, giá trị tăng vọt, loại băng cao cấp. Kích thước và chất lượng này, một mảnh thôi đã có giá 5 triệu rồi. Không thể nào. Một cục phế liệu sao lại có thể cắt ra được hàng khủng, mà lại còn là ngọc bích loại cao trị giá 5 triệu. Anh không phải nói mấy cục liệu của anh ta đều là đá vụn sao? Tôi cũng không biết chuyện gì đang xảy ra. Làm sao họ có thể từ phế liệu cắt ra được báu vật? Vậy bây giờ phải làm sao? Đừng vội. Hoàn toàn là đi tông rồi. Chỉ là vận chó thôi. 2 khối còn lại đầy rẫy vết nứt, không thể nào khai thác được gì nữa. Một viên ngọc bích chỉ có 55 triệu. Chúng ta có đến 73 triệu. Cuộc thi này dù sao đi nữa cũng là chúng ta thắng. Đúng vậy, đánh cờ bạc chỉ dựa vào may mắn thì chỉ có tự sát. Tôi không tin 2 kẻ vô tích sự các người sẽ luôn may mắn như vậy. Trời ơi, lại ra hàng. 3 cục phế liệu liên tiếp 2 cục. Đây là may mắn hay là thực lực vậy? Từ khí đông lai lại là màu tím. Ôi trời, cục này giá trị chỉ đáng 30 triệu. Thật vậy sao? Tăng giá khủng khiếp. Không thể nào 3 tệ mà bán hết được chứ. 3 tệ mà bán hết được sao? Tất cả mọi người ở đây, các vị đều hiểu biết về ngọc thạch. Chuyện như vậy làm sao có thể xảy ra được? Cờ bạc dựa vào may mắn cuối cùng cũng không đi xa được. Vẫn phải dựa vào thực lực. Tống Thiên Thiên, dù vận may của cô có lớn đến đâu thì sao nào? 2 viên này cộng lại
cũng chỉ chưa bằng một nửa của tôi. Trời đã muốn diệt cô thì cô thua chắc rồi. Sư phụ, khai nốt viên đá cuối cùng đi ạ. Cái này ba viên phế liệu này đều ra hàng hết rồi. Là Ngọc Đế Vương, cả nước tìm được mấy cục, ít nhất cũng phải 500 triệu. Cục bảo bối trấn tiện cấp bậc đó thật sự là đã ra rồng rồi. 3 cục phế liệu đều ra hàng, cũng tạm chấp nhận. Hơn nữa phẩm chất cục sau còn cao hơn cục trước. Cái này không thể nào, tuyệt đối không thể nào, tôi không tin. Một cục 2 cục ra hàng, không thể nói là do may mắn. Cả 3 khối này đều ra bảo vật, hơn nữa còn có cả ngọc hoàng lục. Thế này thì không thể nói là do may mắn nữa. Đây chính là thực lực chân chính. Thật sự là một người phục vụ có thể làm được, mà còn trẻ như vậy. Thiên tài à, không thể dùng lý lẽ thông thường để hình dung. Tống Thiên Thiên, chắc là cô ấy đã phát hiện ra tài năng tiềm ẩn đáng kinh ngạc của chồng mình, nên cô ấy thà bị đuổi khỏi nhà vẫn muốn kết hôn với chồng mình. Dù sao thì với tài năng khủng khiếp này, tạo dựng lại tập đoàn Tống Thị chắc chắn không thành vấn đề. Đùa à, trực giác của ba con còn sánh ngang với con đây, người đứng đầu Thiên Cơ Các. Đừng nói chỉ là một tập đoàn Tống Thị trở thành người giàu nhất đại hạ, chỉ là vấn đề thời gian. Tống Thiên Thiên, cô đã dùng thủ đoạn gì vậy? Sinh ra đã ngậm thìa vàng thì thôi đi, tìm một kẻ vô tích sự lại còn là một thiên tài ngọc bị bỏ quên. Tống Uyển Uyển, nhiều người nhìn như vậy, tôi có thể dùng thủ đoạn gì đây? Hay là cô muốn trước mặt toàn thể những người có tiếng ở Giang Thành trở mặt, không muốn thực hiện lời cá cược? Mọi người đều đã chứng kiến. Nếu cô thua chồng tôi thì cô phải trước mặt tất cả mọi người quỳ lạy tôi 3 lạy thật vang và hô to 3 tiếng. Tôi, Tống Uyển Uyển, chẳng qua chỉ là đứa con họ Tống nhặt về thôi, chơi là phải chịu. Giờ thì đến lượt cô thực hiện lời hứa rồi. Đến lượt cô thực hiện lời hứa rồi. Mẹ con xinh đẹp như vậy, mẹ chính là người mẹ ngầu nhất thiên hạ. Phải đánh những kẻ thua cuộc như vậy chứ, để cái cô trà xanh này cứ vênh váo, còn dám bắt nạt ba mẹ con. Giờ thì nếm mùi đau khổ rồi nha. Tống Uyển Uyển, quỳ xuống. Bao nhiêu năm nay ở nhà họ Tống tôi còn không bằng một người hầu. Tất cả là do Tống Uyển Uyển gây ra. Nếu không nhờ Sang Sang, tôi chỉ càng bị cô ta chèn ép dữ hơn thôi, và cuối cùng bị đuổi khỏi Giang Thành. Xem ra ngay cả trời cũng không dung thứ cho những việc Tống Uyển Uyển đã làm, khiến tôi hả hê. Cô thật sự muốn làm mọi chuyện đến cùng sao? Bắt tôi quỳ trước mặt tất cả mọi người sao? Rốt cuộc là ai quá đáng hơn? Tôi đã rời khỏi nhà rồi, cô còn muốn tận diệt sao? Cứ tưởng mời được một đại sư là nắm chắc phần thắng, lập ra giao ước. Tôi, con gái ruột của nhà họ Tống, biến mất khỏi Giang Thành, không bao giờ về nhà được nữa. Nói về độc ác, ai có thể sánh bằng cô chứ? Đủ rồi. Chẳng qua chỉ là một lời cắt được thôi mà. Tôi cho cô 10 triệu. Chuyện này coi như bỏ qua đi. Số tiền này đối với cô đã là một con số trên trời rồi. Như vậy đủ chưa? Tiền tôi không lấy. Tôi chỉ muốn cô thực hiện lời cá cược. Tống Thiên Thiên, cô đừng quá đáng. Đã đặt cược rồi, còn muốn nuốt lời sao của công ty Tống Thị danh tiếng tổng giám đốc lại không có chút uy tín nào sao? Mọi người đều đang nhìn đây. Nếu đã muốn cá cược thì phải chấp nhận thua. Làm ăn mà, chữ tín là gốc. Nếu ai cũng như cô, ai còn dám cùng tập đoàn Tống Thị làm ăn nữa? Các vị Tống tổng, hay là thực hiện lời hứa đi. Những người ở đây đều là người giàu sang. Nếu gây ra sự phẫn nộ của mọi người, e rằng sẽ ảnh hưởng rất lớn đến tập đoàn Tống Thị. Chức vụ tổng giám đốc của cô cũng khó mà giữ vững. Được, tôi quỳ. Dừng lại. Tống Thiên Thiên, cô đang làm gì vậy? Uyển Uyển là em gái của con mà. Trước đây con bắt nạt em ở nhà đã đành, giờ lại còn trước mặt mọi người bắt nạt em như vậy nữa. Cha đã đuổi con ra khỏi nhà họ Tống rồi, sao con vẫn không nhớ một chút gì vậy? Chú ơi, mọi chuyện không phải như vậy đâu. Con và Thiên Thiên, A Minh, anh không cần nói nhiều với ông ta đâu. Dù nói gì đi nữa, ông ấy cũng không tin đâu. Cô, lão Tống, thiên vị, làm gì có ai thiên vị như anh. Thật xin lỗi, là tôi dạy con không tốt, để anh thấy chuyện cười. Tôi đã nhìn thấy rõ ràng, chính là cô con gái nuôi này ép người quá đáng. Con gái anh không còn cách nào, vừa mới lập ra lời cá cược, thua thì phải phục, thực hiện lời cá cược. Có vấn đề gì sao? Nhưng mà Uyển Uyển là em gái cô ấy. Việc quỳ xuống trước mặt mọi người rõ ràng là sỉ nhục mà. Con gái ruột của anh
chỉ muốn cô ấy quỳ xuống xin lỗi thôi. Còn đứa con nuôi mà anh luôn cưng chiều lại muốn cô ấy biến mất khỏi Giang Thành mãi mãi, không thể về nhà. Sao vậy? Đúng vậy, rõ ràng là cô ta tự mình muốn đuổi chị gái mình ra khỏi Giang Thành, diệt cỏ tận gốc. Lúc thua thì không cam tâm, muốn trở mặt, bây giờ lại muốn tỏ ra đáng thương. Trông giống như đóa hoa sen trắng, nhưng thực ra lại là tâm địa độc địa. Ba ơi, tất cả đều là lỗi của con. Chị gái giận con cũng là bình thường. Nếu con quỳ xuống để chị hả giận cũng không sao cả. Chúng ta về nhà đi. Con chỉ đùa với chị thôi mà. Con không ngờ mọi chuyện lại thành ra thế này. Sao con lại muốn đuổi chị khỏi Giang Thành chứ? Em biết, dù sao em cũng chỉ là con nuôi. Em quen bị ấm ức rồi. Nhìn xem này, con đã bắt nạt em gái con đến mức nào rồi. Chơi đùa với chị em có thể coi là thật sao? Mau xin lỗi Uyển Uyển đi. Sao? Bảo tôi xin lỗi cô ta ư? Không thể nào. Con muốn tức chết tôi sao? Sao tôi lại sinh ra một đứa con gái như con vậy? Ông Tống à, anh tưởng mình là người giàu nhất Giang Thành nên muốn làm gì thì làm à? Đầu óc anh bị cái gì vậy? Vì một đứa con gái nuôi mà bà lại đẩy đứa con gái ruột tài giỏi thế này ra khỏi nhà. Nếu ông còn tiếp tục như vậy, tập đoàn Tống Thị sẽ không còn xa ngày phá sản đâu. Con gái bất hiếu đó, nó có năng lực gì chứ? 3 khối phế liệu toàn bộ bán hết đi. Một khối ngọc phỉ thúy màu tím băng, còn một khối ngọc phỉ thúy hoàng đế. Về phương diện ngọc thạch, ai có năng lực như vậy? Nếu ông thật sự không muốn gặp con gái ruột của mình, vậy thì đưa con bé cho tôi đi. Tôi sẵn lòng trả lương cao để mời hai vợ chồng cháu đến công ty tôi làm việc. Thế nào, tôi sẽ trả cho hai người, mỗi người mỗi năm mức lương cơ bản 50 triệu. 3 viên ngọc phỉ thúy mà hai người đã khai thác tôi sẽ mua hết. Tôi sẽ trả cho hai người 600 triệu. Thế nào? Trời ơi, mỗi người 50 triệu. Cặp vợ chồng đó không chỉ có lương cơ bản mà còn 100 triệu. Anh cũng không nhìn xem năng lực của họ sao? Chỉ với một viên ngọc bích hoàng đế đặt ở cửa hàng có thể làm giá cổ phiếu tăng gấp đôi. Đúng vậy, sở hữu ngọc bích hoàng đế chính là bản hiệu vô hình. Nếu không, sao có thể gọi là báu vật trấn cửa hàng? Cái này, họ rõ ràng là họ đều bị đuổi ra khỏi nhà rồi. Sao lại có thể may mắn như vậy? Dựa vào cái gì chứ? Tôi mới là người có năng lực nhất. Tống Thiên Thiên chỉ là đồ vô tích sự thôi. Thiên Thiên, em quyết định đi. Anh nghe theo em. Vậy người họ Yến này cũng không tệ nhỉ. Thay ba mẹ anh đòi lại công bằng so với việc ông ngoại thiên vị mạnh hơn biết bao nhiêu lần. Tiếng gì thế nhỉ? Còn đâu có nghe thấy tiếng gì đâu. Ba, có phải mệt quá rồi không? Hay là mình về nhà nghỉ ngơi trước đi. Làm gì có tiếng động nào chứ? Ông ngoại hờ này trông mặt mũi ngốc nghếch thật. Hèn gì bị Tống Uyển Uyển, cái con trà xanh đó dắt mũi như chong chóng, thậm chí còn đuổi cả con gái ruột ra khỏi nhà nữa chứ. Thật không hiểu với cái chỉ số IQ này thì làm sao mà trở thành người giàu nhất Giang Thành được nhỉ? Nhưng mà có con nhỏ Tống Uyển Uyển này ở đây, tập đoàn Tống chắc sắp phá sản thôi. Giọng nói lại vang lên, gọi tôi là ông ngoại. Chẳng lẽ tôi có thể nghe thấy suy nghĩ của cháu gái tôi? Đây là cháu gái ba sao? Cháu tên là gì? Chú ơi, cháu là Diệp Chu Toàn, mới được 1 tuổi. Ông có muốn bế cháu không? Không ổn lắm đâu. Tống Diên Huy, cái lão già đó, miệng thì nói đuổi người phụ nữ tên Tống Thiên Thiên ra ngoài. Kết quả, nhìn thấy con gái cô ta lại không dời mắt đi được. Không được, không thể để ông ta tiếp tục ở lại đây. Tôi đã rất vất vả mới ngồi được vào vị trí tổng giám đốc. Sao có thể để Tống Thiên Thiên quay lại? Uyển Uyển, con sao vậy? Con không sao. Con chỉ đột nhiên cảm thấy đầu con đau quá. Con về nghỉ một lát là khỏe thôi. Đau đầu không phải chuyện nhỏ đâu. Đi, chúng ta đi bệnh viện ngay bây giờ. Ba ơi, tất cả là tại con. Cơ thể con yếu quá. Thôi nào, con là con gái của ba mà. Nói gì mà phiền phức hay không phiền phức đi nào. Cậu còn trẻ vậy mà. Trong lĩnh vực ngọc bích, sao lại có tài năng xuất chúng đến vậy? Cậu làm thế nào vậy? Cháu cũng không rõ lắm. Có lẽ là con gái của chúng cháu mang lại may mắn cho cháu. May mắn do con cái mang lại, đúng không? Tôi sẽ khiến các người không bao giờ cười được nữa. Uyển Uyển, mau lên xe, chúng ta đi bệnh viện. Ba ơi, con đột nhiên cảm thấy đầu con không còn đau nữa. Có lẽ là vì vừa rồi ở trong đó quá lâu, hơi ngột ngạt. Con ra ngoài hít thở không khí trong lành một chút là được. Đứa trẻ này, con chắc là ổn rồi chứ? Con ổn rồi ba ạ. Thôi nào, ba đi làm đi, ba đừng lo cho con. Được rồi, vậy con tự để ý nhé. Ba có một cuộc họp, ba đi trước nhé. Bắt đầu hành động thôi.
3 khối đá chúng ta đưa ra đã được Tổng Giám đốc Yến thu mua với giá cao. Những ngày tháng khó khăn cuối cùng cũng kết thúc rồi. Nhưng tại sao anh lại từ chối lời mời làm việc ở công ty ông ấy? Thiên Thiên, nhà em làm kinh doanh ngọc bích mà. Nếu chúng ta đến nhà khác cũng không hợp lý đâu. Quan tâm đến nhà em làm gì? Cha con thì có thù qua đêm đâu. Chẳng lẽ em thực sự có thể nhẫn tâm cả đời không về nhà? Nhưng Thiên Thiên, cha con em chỉ là cãi vã nhất thời. Ba em chỉ là nghĩ em theo anh sẽ khổ. Bây giờ chúng ta có tiền rồi, ông ấy chắc sẽ không nói gì nữa đâu. Em tìm cơ hội xin lỗi ông ấy thật tốt, chắc là sẽ làm lành thôi. Dù sao ông ấy cũng là ba em mà. Cô tiểu thư, chào cô. Tôi là chuyên viên quản lý Thái Văn Nhã tập đoàn Tống Thị. Chủ tịch bảo cô đến công ty một chuyến. Ông ấy có chuyện muốn nói với cô. Tôi không có gì để nói với ông ta. Thiên Thiên, ba đuổi em ra ngoài chắc cũng chỉ là lời giận dỗi thôi. Ông ấy vẫn luôn là cha của em, dù có thế nào thì vẫn là ruột thịt. Chắc ông ấy cũng muốn em quay về thôi. Vậy sao lúc nãy ông ấy không nói? Lúc nãy đông người quá, tiện đến công ty. Nhưng mà Thiên Thiên, nghe lời anh đi. Em cứ đến công ty xem chú nói gì đã, rồi hãy quyết định, được không? Tôi đi bây giờ. Vậy chúng tôi sẽ chờ tiểu thư ở công ty. Tiểu thư, chủ tịch còn một cuộc họp sắp kết thúc rồi. Hai vị cứ vào trong nghỉ một lát, tôi sẽ mang trà vào cho. Dân. Tiểu thư, cô mang theo công chúa nhỏ thì không tiện, hay là giao cho tôi đi? Có gì không tiện chứ? Trẻ con cần nghỉ ngơi trong môi trường yên tĩnh. Thật trùng hợp cô có thể. Hãy cứ yên tâm nói chuyện với chủ tịch. Tôi sẽ đưa công chúa nhỏ đến phòng nghỉ riêng. Tôi sẽ trông chừng cẩn thận ở bên cạnh. Cô cứ yên tâm. Dân, vậy cũng được. Nếu Sang Sang khóc thì qua tìm tôi nhé. Tôi chắc chắn sẽ chăm sóc tiểu công chúa thật tốt. Nửa tiếng đồng hồ đã trôi qua, sao cuộc họp vẫn chưa xong? Cứ đợi thêm chút nữa đi. Chú ơi, là chủ tịch của một công ty lớn như vậy, bận rộn cũng là bình thường. Sao lại là cô? Nếu không phải tôi thì còn có thể là ai? Ba. Chủ tịch đâu? Không phải ông ấy gọi tôi đến sao? Sao có thể được? Ba hoàn toàn không biết về chuyện này. Chị vẫn dễ bị lừa như vậy. Chỉ cần ai đó gọi điện cho chị là chị đến ngay. Là cô, Tống Uyển Uyển. Cô muốn gì đây? Tôi không muốn gì cả. Chỉ là muốn nói chuyện với hai người. Tôi không có gì để nói với cô. Chúng ta đi thôi. Nếu cô không muốn con gái cô gặp chuyện thì hãy nghe tôi nói hết. Cô nói gì? Yên tâm, tôi sẽ không làm gì cô bé đâu. Điều kiện là hai người phải nghe lời tôi. Nếu không thì đụng vào con gái tôi thử xem. Tôi sẽ không tha cho cô đâu. Thiên Thiên, bình tĩnh, bình tĩnh. Uyển Uyển vẫn đang ở trong tay cô ta. Nghe xem cô ta muốn nói gì đã. Chủ tịch, các tập đoàn nước ngoài đã bắt đầu nhắm vào thị trường chứng khoán Giang Thành. Họ đã ra tay rồi. Tập đoàn Tống Thị của chúng ta là mục tiêu hàng đầu. Nhưng đòn tấn công của họ quá mãnh liệt. Giá cổ phiếu của chúng ta đã giảm 20% rồi. Nếu không có vốn đầu tư, e là sẽ chạm sàn mất. Cần bao nhiêu vốn? Ước tính hiện tại là 10 tỷ. Cái gì? 10 tỷ? Nhìn cả Giang Thành này, nhà nào có thể bỏ ra 10 tỷ tiền mặt? Nếu là trước đây, anh có thể tìm 4 gia tộc lớn để gom góp. Nhưng bây giờ họ còn tự thân khó bảo. Chủ tịch, anh có thể đi hỏi nhà họ Lý. Nhà họ Lý là giàu nhất đại hạ. 10 tỷ này đối với họ chẳng là gì cả. Nhà họ Lý, thôi bỏ đi. Họ coi thường chúng ta lắm. Thôi để tôi nghĩ cách khác. Công ty chúng ta khi nào có xe đẩy em bé vậy? Không đúng, xe đẩy em bé này sao quen thế? Giống hệt của Sang Sang. Đứng lại. Trong xe đẩy em bé là con nhà ai vậy? Thật là Sang Sang sao? Cô thuộc bộ phận nào? Cháu gái của tôi. Sao lại ở trong tay cô? Cô định đưa cháu đi đâu? Chủ tịch, tôi... Chủ tịch, cái này... Nhỏ tiếng thôi. Đừng làm cháu gái tôi thức giấc. Cậu đưa người này đi. Chờ cháu bé tỉnh lại sẽ hỏi cho rõ ràng. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Tôi muốn đưa Sang Sang vào phòng nghỉ ngơi. Dân.
Chủ tịch, có chuyện lớn rồi. Các tập đoàn nước ngoài đã tăng cường tấn công chúng ta. Chúng ta sắp không trụ nổi nữa rồi. Cái gì? Chuẩn bị xe đến nhà họ Lý. Anh không phải nói là bây giờ không còn cách nào sao? Chết còn hơn không? Quản gia Vương, phiền ông báo lại một lần nữa. Tập đoàn Tống, bây giờ là tình thế ngàn cân treo sợi tóc. Chỉ cần nhà họ Lý chịu đầu tư, sau này tập đoàn Tống chúng tôi sẽ nghe theo mọi sự chỉ bảo của nhà họ Lý. Tôi đã nói chưa đủ rõ sao? Chủ tịch không có tâm trạng để gặp ông. Các người bị các tập đoàn nước ngoài tấn công không liên quan gì đến nhà họ Lý. Nếu không quay về sẽ chọc giận chủ tịch của chúng tôi. Tập đoàn Tống của các người sẽ chết còn nhanh hơn. Chủ tịch, nhà họ Lý không chịu giúp đỡ. Công ty chúng ta chỉ có thể cầm cự chưa đầy 1 tiếng nữa. Nếu không có vốn đầu tư, tập đoàn Tống sẽ tiêu đời. Đây không phải là ông ngoại rẻ tiền của cháu sao? Ba mẹ cháu đâu? Đây lại là đâu nữa? Xem ra tại buổi đấu giá ngọc tôi đã không bị ảo giác. Tôi thực sự có thể nghe thấy suy nghĩ của Sang Sang. Chuyện này rốt cuộc là sao? Sao ngủ một giấc mà trời đất thay đổi thế này? Ông ngoại tôi sẽ không bán tôi đi chứ? Tôi là ai cơ chứ? Là người giàu nhất Giang Thành này. Sao tôi có thể làm chuyện bán chính cháu gái ruột của mình trong mắt cháu gái tôi? Tôi lại là người thế này sao? Không được, không được, tôi phải xem rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Hành động thôi. Được thôi, Tống Uyển Uyển, đồ trà xanh, lòng dạ lại độc ác đến mức này. Ngay cả một đứa bé như tôi cũng ra tay được. Muốn ba mẹ không bao giờ gặp lại tôi nữa. May mà ông ngoại ngốc nghếch của tôi cuối cùng cũng nhanh trí một lần, đã giải cứu tôi ra ngoài. Uyển Uyển đã sai người bắt cóc Sang Sang. Làm sao có thể chứ? Với tính cách lương thiện của Uyển Uyển, không thể nào làm ra chuyện như vậy được. Tuy nhiên, ông ngoại của tôi hình như đã gặp khủng hoảng tài chính. Nhà họ Lý cần đầu tư. Nhà họ Lý dường như coi thường ông ngoại tôi. Nhưng cũng bình thường thôi. Ai bảo ông ngoại ngốc thế chứ? Lại còn gọi tôi là đồ ngốc. Không giận, không giận. Đây là cháu gái ngoại của tôi. Trẻ con nói lời không nghĩ. Thôi thôi, ông ngoại tuy có thiên vị, chỉ dựa vào lời vu khống của con ả Tống Uyển Uyển mà đuổi mẹ tôi ra khỏi nhà. Nhưng vì đã cứu tôi sẽ miễn cưỡng giúp ông ta một tay. Nhà họ Lý, dù anh có là người giàu nhất đại hạ, nhưng trước mặt tôi là trưởng môn Thiên Cơ Các, cũng không có gì che giấu được. Thì ra là lão gia nhà họ Lý bị bệnh nặng, chỉ còn hơi thở cuối cùng. Thảo nào không có tâm trạng gặp lão gia. Cái gì? Anh còn có chuyện gì sao? Quản gia Vương, tôi muốn hỏi, lão gia có phải đang bệnh nặng không? Anh nghe tin này từ đâu vậy? Gia chủ đã ra lệnh phong tỏa tất cả các nguồn tin. Thật vậy sao? Đúng như lời Sang Sang nói. Tôi cũng chỉ đoán thôi. Dù sao thì lão gia cũng đột ngột đến Giang Thành dưỡng bệnh, là đang bị bệnh đấy chứ. Ông cụ vẫn khỏe lắm, chỉ là dạo này không được khỏe lắm. Đã mời các bác sĩ hàng đầu thế giới rồi, không lâu nữa sẽ khỏe lại thôi. Hay đấy, giỏi nói dối. Anh có thể lừa được ông nội, nhưng không lừa được tôi. Cái bệnh nặng của ông cụ nhà họ Lý này, y học hiện đại hoàn toàn không có cách nào. Nhưng đối với các chủ các này thì đó chỉ là chuyện nhỏ thôi. Chỉ cần để tôi đến gần ông Lý, một phép thuật đảm bảo ông ấy sẽ khỏi bệnh như cây khô gặp mùa xuân. Sang Sang, con bé lại có thể chữa khỏi bệnh của ông Lý sao? Con bé chỉ là một đứa bé 1 tuổi thôi mà. Sao có thể như vậy chứ? Mình phải nhắc nhở ông ngoại thế nào đây? Ông ấy ngốc như vậy còn không bằng một nửa sự thông minh của ba mẹ. Mình lại không biết nói chuyện. Chủ tịch, chúng ta vẫn nên quay về bàn bạc đối sách đi. Nếu tiếp tục lãng phí thời gian, công ty sẽ không trụ nổi đâu. Thôi vậy, dù sao cũng là chết, vậy thì liều một phen. Xin nhờ quản gia Vương báo cáo thêm một chút. Tôi có cách chữa bệnh cho ông Lý. Ông biết mình đang nói gì không? Ngay cả những bác sĩ giỏi nhất thế giới cũng bó tay. Ông có thể chữa khỏi cho lão gia sao? Ông ngoại có thể có cách gì chứ? Chắc chỉ là cắn răng mà làm thôi. May mà có cháu ở đây, nếu không thì ông già ngốc nghếch này đã tiêu đời rồi. Thật là đúng. Ông mau đi báo tin đi, đừng có lãng phí thời gian nữa. Lão gia, tình hình bây giờ rất nguy hiểm. Chỉ cần sơ suất là tính mạng nguy kịch đó ạ. Được, vậy tôi tin ngài một lần. Tôi cảnh cáo ngài, nếu cậu dám ở phương diện này lừa dối nhà họ Lý, cơn thịnh nộ của gia chủ ngài không thể gánh vác nổi. Chủ tịch, chúng ta có quen biết thần y nào sao? Bệnh của ông cụ nếu không chữa khỏi thì không chỉ công ty sụp đổ đơn giản như vậy đâu. Hoảng cái gì? Ta có cách của ta. Gia chủ mời các vị vào. Mời. Gia chủ, nhị gia, Tống Nhiên Huy đã đưa vào rồi. Tống Nhiên Huy, đúng không? Anh thật có cách chữa khỏi cho cha tôi. Là thần y nào vậy? Không đúng. Thần y đâu rồi? Sao tôi không thấy? Nhị gia, Tống Nhiên Huy chỉ mang theo một em bé và trợ lý, không có ai khác. Không có bác sĩ. Tôi có một phương pháp gia truyền, mẹo dân gian. Anh đang muốn tôi. Xem ra tập đoàn Tống Thị của anh không muốn giữ nữa rồi. Anh muốn biến mất sao khỏi Giang Thành sao? A Minh,
Đừng vô lễ, anh cả. Anh ấy là bài thuốc gia truyền. Anh có chắc không? Tôi khá chắc chắn. Chỉ cần lão gia Lý còn một hơi thở, tôi có thể cứu ông ấy sống lại. Được, chỉ cần anh có thể cứu sống cha tôi, đừng nói là 10 tỷ. Cho dù là 100 tỷ, tôi cũng sẽ trả đủ không thiếu một đồng. Nhưng nếu để tôi phát hiện ra anh chỉ là kẻ hữu danh vô thực, thì đừng trách tôi không khách khí. Trước tiên hãy để tôi gặp ông cụ đã. Anh cả, anh cứ để cho Tống Diên Huy làm càng như vậy sao? Tôi chưa bao giờ nghe nói ông ta biết y thuật gì đâu. Bác sĩ đã nói cha bây giờ đã vô phương cứu chữa rồi. Nhưng tôi không thể trơ mắt nhìn cha ra đi như vậy. Chỉ cần có 1% hy vọng, tôi cũng sẽ thử. Bây giờ tôi thực sự tiến thoái lưỡng nan rồi, chỉ còn trông cậy vào con thôi. Sàng Sàng thật là một lão già ngốc, còn đứng ngay ra đó làm gì? Chính ông đã nói có cách mà, làm cho ra vẻ một chút, như vậy cũng có thể cho cháu che đậy được. Quản gia Vương, làm phiền ông cho tôi một bát nước suối. Lão già này của tôi chẳng trách lại bị Tống Uyển Uyển lừa gạt mãi. Não gần như không còn phản ứng nữa. Nếu không phải nhà họ Lý vội vàng cầu cứu, họ đã nhìn thấu từ lâu rồi. Thôi mà, ai bảo ông là ông ngoại của con chứ? Tích lũy bao nhiêu pháp lực bấy lâu nay, chính là lúc này đây. Ông cụ nhà họ Lý đã kiệt sức rồi. Con đã hút hết pháp lực của mình mới cứu được ông ấy sống lại. Không được nữa, mệt quá rồi. Con cần phải ngủ một giấc thật ngon mới có thể hồi phục được. Cái này kết thúc rồi sao? Tống Diên Huy ơi Tống Diên Huy, ông thật là anh minh cả đời, nhưng đến lúc nguy cấp lại mất trí. Sao lại tin một em bé 1 tuổi có thể chữa khỏi bệnh? Thế này thì nhà họ Tống coi như tiêu rồi. Sàng Sàng, là ông ngoại có lỗi với con. Từ khi con sinh ra, ông chưa được chăm sóc con tử tế. Sau này có lẽ sẽ không còn cơ hội nữa rồi. Ba ơi, ba cảm thấy thế nào? Ta cảm thấy cơ thể mình tốt chưa từng có. Cảm giác thật là sảng khoái. Như thể đã quay trở lại thời trẻ rồi vậy ạ. Thật sự đã khỏi rồi, là nhờ có Sàng Sàng. Không trách sao Thiên Thiên lại tỏa sáng rực rỡ tại Đại hội Ngọc Thạch. Thì ra tất cả đều là công lao của Sàng Sàng, cháu gái của tôi. Thật là một bảo bối. Không hổ là cháu gái của Tống Diên Huy ta. Thật là khác biệt. Vị này chính là người đã chữa khỏi bệnh cho ta, thần y phải không? Ông ấy đã cứu mạng ta đó. Sau này ông ấy chính là khách quý của nhà họ Lý chúng ta. Hai người các ngươi tuyệt đối không được có bất kỳ sự chậm trễ nào với ông ấy, nghe rõ chưa? Dân thưa ba. Ba yên tâm, không cần ba dặn, con cũng sẽ làm vậy. Quản gia Vương, cho tập đoàn Tống Thị đầu tư 50 tỷ ngay lập tức. Dân, không cần nhiều vậy đâu, 10 tỷ là đủ rồi. Đợi đánh lui được tư bản nước ngoài, số tiền này tôi sẽ trả lại cả vốn lẫn lãi. Không, số tiền này không phải là vay mượn, mà là quà tặng cho các bạn. Anh đã cứu cha tôi, ân cứu mạng không thể nào dùng tiền để đong đếm được. Tôi tin rằng sau khi rót 50 tỷ vào công ty, các bạn sẽ có đủ sức mạnh để đối đầu với tập đoàn quốc tế. Không chỉ công ty sẽ không bị lỗ, mà còn có thể kiếm lời. Đứng ngay ra làm gì, nhanh đi đi. Vậy thì đa tạ. Sau này nhà họ Tống tôi sẽ chỉ nghe theo nhà họ Lý. Hai nhà chúng ta đừng nói những lời này. Việc của nhà họ Tống cũng chính là việc của nhà họ Lý. Sau này nếu có chuyện gì cứ đến tìm tôi bất cứ lúc nào. Đúng vậy, cửa nhà họ Lý luôn chào đón nhà họ Tống. Chủ tịch, với 50 tỷ được rót vào, các tập đoàn nước ngoài đã phải rút lui liên tục, không còn chỗ để phản công. Giá cổ phiếu của chúng ta không những không bị ảnh hưởng gì, mà còn từ các tập đoàn nước ngoài giật được một miếng mồi béo bở. Giờ thì giá cổ phiếu của chúng ta bắt đầu tăng, ước tính thận trọng có thể thu về 30 tỷ. Chủ tịch, tôi không ngờ ngài không chỉ là một thiên tài kinh doanh, mà còn có y thuật cao siêu đến vậy. Ông cụ nhà họ Lý đã một chân bước vào cõi chết, cũng bị ngài kéo về được. Nếu không có nguồn vốn của nhà họ Lý, tập đoàn chúng ta e rằng khó có thể chuyển nguy thành an. Không ngờ cuối cùng vẫn là nhờ phúc của Sàng Sàng. Con bé mới 1 tuổi, sao lại có thể có bản lĩnh mạnh mẽ như vậy? Tiếng gì vậy? Ông ngoại hờ này của tôi trông ngốc nghếch quá, chẳng trách lại bị cái trà xanh Tống Uyển Uyển lừa gạt xoay như trong chóng, còn đuổi cả con gái ruột ra khỏi nhà. Thật không biết với chỉ số IQ này, ông trở thành người giàu nhất Giang Thành như thế nào. Được rồi, Tống Uyển Uyển, cái đồ trà xanh này tâm địa gì mà lại độc ác đến vậy? Ngay cả em bé nhỏ này cũng ra tay được. Muốn ba mẹ mãi mãi không gặp được con nữa à?
May mà ông ngoại ngốc nghếch này cuối cùng cũng thông minh một lần, cứu được tôi ra. Chẳng lẽ những gì Uyển Uyển nói đều là thật? Uyển Uyển không như vẻ ngoài trông có vẻ đơn giản. Giữa tôi và Thiên Thiên, cô ấy cũng có sự xúi giục. Thưa chủ tịch, trước khi chúng ta ra ngoài, hình như tôi thấy đại tiểu thư xuất hiện ở công ty. Sao cô ấy lại ở công ty? Đúng vậy. Nếu cô ấy không đến công ty, thì sao tôi có thể gặp Sang Sang? Không đúng. Nhanh lái xe về công ty với tốc độ nhanh nhất được. Nói đi, các người muốn chúng tôi làm gì để có thể đưa Sang Sang trở về? Ký cái này vào, rồi cút khỏi đây mãi mãi. Đừng bao giờ quay lại. Tôi sẽ cho các người đoàn tụ gia đình. Được. Thiên Thiên là chị của cô mà. Cô thật sự muốn làm mọi chuyện đến mức này sao? Cô cướp tài sản nhà họ Tống cũng được. Còn muốn họ, cha con mãi mãi không gặp lại nhau. Tống Uyển Uyển, trên đời sao lại có người phụ nữ độc ác vậy chứ? Tống Uyển Uyển, cô đang làm gì vậy? Một đứa trẻ mồ côi cha mẹ, cả cha lẫn mẹ, lại dám chỉ trích tôi. Tống Uyển Uyển, cô đừng quên, nếu không phải cha tôi cưu mang cô cũng là một đứa mồ côi, thứ không cha không mẹ, thì liệu có sống được đến bây giờ còn chưa chắc đâu. Tống Thiên Thiên, cô chẳng qua là may mắn thôi. Không có xuất thân, còn ngay cả sách giày cho tôi cũng không xứng. Cái lão già Tống Diên Huy đó, thật là hồ đồ. Rõ ràng có cái gì cũng giỏi hơn cô, vậy mà ngày nào cũng nhớ đến cô. Ba từ nhỏ đã nhận nuôi cô, sự chăm sóc của ba dành cho cô còn hơn cả tôi. Đứa con gái ruột này, ông ấy đối với cô ân nặng như núi. Cô không cảm kích ông ấy sao? Thôi thì cũng tạm được, vậy mà còn nói ông ta như vậy. Tôi nói sai sao? Nếu ông ta biết điều, thì đáng lẽ phải giao tập đoàn Tống Thị cho tôi một cách ngoan ngoãn. Nhà họ Tống chỉ có một tiểu thư, đó chính là tôi, Tống Uyển Uyển. Nếu biết điều thì mau ký tên đi. Nếu cô còn chần chừ nữa, tôi không dám chắc về con gái cô liệu có chuyện gì xảy ra không. Dù sao con bé mới 1 tuổi, rất dễ bị tổn thương. Cô dám à? Xem ra cô cũng không yêu con gái của mình lắm. Con bé đã xa cô lâu như vậy. Bây giờ chắc hẳn con bé đang đói mà khóc rồi. Tống Uyển Uyển, tôi cảnh cáo cô, nếu như Sang Sang có bất kỳ tổn hại nào, những ngày tốt đẹp của cô cũng sẽ kết thúc. Tống Thiên Thiên, được voi đòi tiên. Bây giờ tôi đổi ý rồi. Nếu muốn gặp con gái của cô thì quỳ xuống đây, ký vào đây. Tống Uyển Uyển, cô có biết Sang Sang không chỉ là con gái tôi, mà còn là cháu ngoại của ba, máu mủ ruột thịt. Nếu bà biết cô đã làm những gì, cô sẽ có kết cục như thế nào đây? Tôi khuyên cô, bây giờ trả Sang Sang lại đây. Tôi có thể bỏ qua. Đi thôi. Nhưng Sang Sang, cô ta không dám động vào Sang Sang đâu, trừ khi cô ta ăn mật gấu gan báo. Chúng ta đi ngay, nói rõ với ba, không uống rượu mời, uống rượu phạt. Ý cô là sao? Hiệp ước hôm nay, dù có muốn hay không, cô cũng phải ký. Còn nếu tôi không ký thì sao? Việc đó không do cô quyết định. Bắt lấy cô ta cho tôi, giữ tay cô ta lại và ký vào, xem ai dám làm thế. Tôi là con gái ruột của chủ tịch tập đoàn Tống Thị. Thử động vào tôi xem. Phế vật. Cô ta, một kẻ bị đuổi ra khỏi nhà, một đứa con gái bị bỏ rơi lại có thể khiến các người sợ hãi như vậy. Phượng Hoàng Sa Cơ còn thua cả gà. Bây giờ tôi mới là tổng giám đốc. Hôm nay các người dám để cô ta chạy thoát, ngày mai thì cút xéo cho tôi. Đứng ngay ra đó làm gì? Bắt lấy cô ta. Thả tôi ra. Các người có biết bây giờ là đang giúp Tống Uyển Uyển làm gì không? Nếu để chủ tịch mà biết, tất cả các người sẽ bị đuổi việc. Để cô ta ký tên vào. Nhanh lên. Tống Uyển Uyển, mau thả Thiên Thiên ra. Nếu không tôi sẽ không bỏ qua cho cô. Ồn ào quá, bịt miệng hắn lại đi. Đây là công ty đấy. Bên ngoài có bao nhiêu đôi mắt đang nhìn chằm chằm. Cô có biết làm vậy sẽ có hậu quả gì không? Cha mẹ nuôi cô, cho cô ăn mặc không thiếu. Tôi cũng luôn đối xử với cô như chị em ruột. Cô lại đối xử với chúng tôi như vậy sao? Cô đúng là đồ vong ơn bội nghĩa. Thậm chí còn không bằng con vật. Nếu hai người thật sự đối xử tốt với tôi, thì cái lão già đó đã phải giao công ty cho tôi rồi. Cô cũng nên cút khỏi Giang Thành cho tôi. Ra tay đi.
Dừng tay hết lại. Ba, sao vậy? Gan các người lớn rồi nhỉ? Không chỉ gây rối trong phòng chủ tịch, còn dám động thủ với tiểu thư sao? Còn không mau dừng tay. Ba ơi, đây rốt cuộc là chuyện gì vậy? Họ nói gì thì cũng là chị gái, anh rể của con, mà con lại đối xử với họ như vậy. Con cũng không còn cách nào khác. Là chị gái cứ cố tình xông vào công ty, mà ba đã nói họ không được phép bước vào công ty nửa bước. Con đành phải nhờ người chặn họ lại. Chỉ là không ngờ ra tay hơi mạnh. Thật sự là vậy sao? À đúng rồi, chính là như vậy. Tất cả cút hết cho tôi. Cái đồ phế vật Thái Văn Nhã ốt cuộc là làm ăn kiểu gì? Tại sao đứa bé này lại ở chỗ ba tôi? Thiên Thiên, em không sao chứ? Sang Sang, thật sự là Sang Sang. Sang Sang không sao. Tuyệt vời. Chú, sao Sang Sang lại ở chỗ chú? Anh còn mặt mũi hỏi sao? Hai người trông con kiểu gì vậy? Sang Sang còn nhỏ như vậy mà cũng để con bé bị lạc. Chú ơi, sau này con nhất định sẽ trông Sang Sang thật tốt. Tuyệt đối không để con bé rời xa nửa bước. Anh trông tốt cái quái gì? Hai người đều đã kết hôn rồi mà còn luộm thuộm thế này. Tối nay dẫn Sang Sang về nhà đi. Tôi sẽ đích thân trông coi. Chưa. Tôi không phải tha thứ cho hai người đâu. Tôi chỉ là lo cho Sang Sang thôi. Khó khăn lắm mới đuổi được Tống Thiên Thiên ra ngoài. Giờ lại muốn cô ta quay về. Vậy bao năm qua công sức của tôi chẳng phải đổ sông đổ bể hết sao? Tuyệt đối không. Ba ơi, chị không về nhà được. Mấy hôm trước con còn năn nỉ ba cho Thiên Thiên về nhà. Giờ con cho họ về, sao ba lại phản đối? Bảo con về nhà. Con thấy cô ấy thà chết ngoài đường còn hơn. Không phải, con cũng rất muốn chị về nhà. Nhưng mà dù sao thì anh rể của chị cũng là một kẻ vô tích sự. Nếu bây giờ mà về nhà thì nhà họ Tống chúng ta sẽ trở thành trò cười của cả Giang Thành. Cô ngậm miệng lại. Dù sao anh ta cũng là anh rể của con. Đừng có lúc nào cũng nói anh ta là đồ vô tích sự. Còn chút dáng vẻ của tiểu thư nhà giàu nào không? Ba ơi, con không phải. Cái gì vậy? Hai đứa mau về thu dọn đồ đạc, rồi đưa Sang Sang về nhà. Ba, con đã nói rồi, còn phải nói lần thứ hai sao? Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì vậy? Trước đây ba luôn nghe lời tôi mà chưa bao giờ nỡ mắng tôi một câu. Sao hôm nay lại thái độ với tôi như vậy? Nhưng không sao, ông già này dễ lừa. Tống Thiên Thiên, cô cứ chờ đó. Tôi đã đuổi được cô ra khỏi nhà một lần thì sẽ có lần thứ hai. Lần này tôi sẽ cho các người biến khỏi Giang Thành. Thiên Thiên, ổn rồi. Chúng ta đã về đến nhà rồi. Đừng có buồn nữa. Mau vào nhà đi. Đúng vậy, mau vào đi. Con tức chết mất. Tống Uyển Uyển cái đồ trà xanh, dám thừa lúc con không có nhà bắt nạt ba mẹ con như vậy. Thật không thể nhịn được nữa. Mẹ ơi, mẹ mau vào đi. Lần này con sẽ cho Tống Uyển Uyển biết tay. Vì sao hoa lại đỏ rực đến vậy? Đừng lo lắng. Chú luôn lo lắng cho em. Chỉ là không tiện nói ra thôi. Nếu không thì sao có thể bảo em về nhà được. Đây là cơ hội tốt để hai người hàn gắn mối quan hệ. Em e là Tống Uyển Uyển sẽ không cho chúng ta toại nguyện đâu. Đừng sợ, con không phải là người dễ bắt nạt đâu. Có bổn các chủ ở đây, chỉ một Tống Uyển Uyển thôi thì dễ như trở bàn tay. Nếu như ông ngoại vẫn còn thiên vị như vậy, con sẽ xử lý cả ông ta nữa. Đừng lo lắng, trước cứ dọn vào ở đã. Cùng lắm thì tùy cơ ứng biến thôi mà. Bao nhiêu khó khăn chúng ta đều đã vượt qua, lẽ nào còn sợ chuyện này sao? Chị ơi, anh rể, hành lý của anh nhiều quá, em giúp anh mang nhé. Không cần đâu. Hai người đang làm gì vậy? Mặt dây chuyền ngọc của tôi bị vỡ rồi. Đây là món quà đầu tiên ba tặng cho tôi. Chị gái, anh rể, em chỉ muốn giúp hai người mang hành lý thôi mà.
Dù các người không thích tôi, các người có thể đánh mắng tôi, nhưng sao các người có thể làm dở cái ngọc bội của tôi chứ? Tôi hoàn toàn không chạm vào cô. Chú à, là cô ấy tự làm rơi, không liên quan gì đến chúng con. Chúng tôi không đẩy cô ấy. Cô ấy tự ngã, hãm hại chúng tôi. Tin hay không tùy các người. Tôi còn tưởng cái Tống Uyển Uyển này có thủ đoạn ghê gớm lắm. Kết quả là vậy, một lời vu khống đầy sơ hở. Tôi muốn xem thử ông ngoại có tin không. Nếu ông ngoại cũng tin thì trí thông minh của ông ngoại thật đáng lo ngại. Ba, chị gái vừa mới về, con chịu ấm ức cũng không sao. Dù sao con cũng quen rồi. Không được. Tôi, Tống Diễn Huy, luôn phân biệt đúng sai rõ ràng. Làm sai thì phải chịu phạt. Ba ơi, chuyện này bỏ qua đi ạ. Chị ấy, chú ơi, chúng cháu thật sự không động vào cô ấy. Là cô ấy oan cho chúng cháu. Thôi, không cần nói nữa. Quản gia. Ba, anh rể vẫn còn ở đây, mà ba đã định dùng gia pháp với chị. Như vậy không hay lắm đâu ạ. Chị ấy chỉ cần xin lỗi con là được rồi. Rõ ràng là con gài bẫy. Anh còn muốn chị gái xin lỗi con sao? Sao con lại vô sĩ vậy? Đi lấy camera giám sát ở cửa ra. Cái gì? Sao ba đột nhiên thay đổi vậy? Trước đây ông ấy đối với Tống Uyển Uyển luôn tin tưởng tuyệt đối. Chỉ vì chuyện nhỏ này mà ngài còn đi điều tra camera giám sát. Tôi luôn phân biệt đúng sai. Nhà họ Tống, dù là chuyện lớn hay nhỏ, làm sai thì phải chịu phạt. Vì hai người mỗi người một ý. Vậy thì xem ai đang nói dối. Bằng chứng rành rành, xem cô ta còn chối cãi thế nào. Được thôi, vậy thì mang camera ra đây xem. Không làm gì sai trái thì không sợ ma gõ cửa. Còn đứng đó làm gì? Nhanh đi. Dân. Ba, con nghĩ là không cần xem camera nữa đâu. Chị chắc chắn là không để ý thôi. Chị ấy không cố ý đâu. Thôi bỏ qua chuyện này đi. Tiệc đón chị và anh rể đã chuẩn bị xong rồi. Hay là chúng ta đi ăn trước đi. Không được. Chuyện hôm nay nhất định phải làm cho rõ ràng. Nếu thật sự là tôi làm vỡ mặt dây chuyền của cô, tôi bằng lòng chịu sự trừng phạt của gia pháp. Chị, Thiên Thiên nói đúng. Không thiên gì ai cũng không oan uổng. Bất kỳ ai. Lão gia, camera giám sát đã được lấy ra. Đừng xem. Có lẽ con đã nhớ nhầm. Chị gái chắc đã không đẩy con. Có lẽ là do con không nhìn đường, con lỡ chân ngã. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Chuyện con bị ngã có liên quan gì đến chị Thiên Thiên không? Là con tự ngã thôi ạ. Không liên quan gì đến chị ạ. Thiên Thiên, chú không giống như em nói. Chỉ thiên vị Tống Uyển Uyển đâu. Em cũng không biết sao nữa. Mọi khi gặp tình huống này, ba sao có thể xem camera. Đều là trực tiếp phạt em rồi. Xem ra chú vẫn còn thương em lắm, muốn làm lành với em. Hay là con cứ nhân cơ hội này cho chú một bước xuống. Cái đó thì chưa chắc. Trước đây em với ba vẫn rất hòa thuận. Nhưng cứ mỗi lần Tống Uyển Uyển xuất hiện là lại hoàn toàn khác. Chắc là ông ngoại đã phát hiện ra bộ mặt thật của trà xanh kia nên mới thay đổi thái độ. Xem ra ông ngoại không phải là không cứu vãn được sao. Đơn giản là ngốc nghếch thôi. Không sao, bị sặc thôi. Mọi người cứ ăn tiếp đi. Đáng ghét. Những cách đối phó với Tống Thiên Thiên trước đây luôn hiệu nghiệm. Sao hôm nay lại vô tích sự rồi? Nhất là thái độ của ba. Nếu là trước đây ông ấy tuyệt đối sẽ không xem camera, sẽ tin tưởng tôi tuyệt đối. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Tôi biết rồi. Chắc chắn là vì đứa trẻ này. Không, tôi phải nghĩ cách. Chào buổi sáng chú. Chào con, ngồi xuống ăn sáng đi con. Còn Uyển Uyển đâu? Sao không thấy con bé qua đây? Con cũng không rõ lắm. Hay để tôi đi xem con bé thế nào. Ba ơi. Uyển Uyển.
Con sao vậy? Con cũng không biết nữa. Con vừa tỉnh dậy, cảm thấy hơi khó chịu. Sao người con nóng thế này? Đi bệnh viện kiểm tra đi con. Không cần đâu ba. Con chắc là bị cái gì đó nhiễm virus thôi. Uống thuốc là khỏi. Nhiễm virus. Trong nhà có ai bị bệnh đâu mà. Chị và anh rể ngày nào cũng đưa bé Sang Sang đi đây đi đó. Làm sao mà chú ý vệ sinh được. Thấy bé Sang Sang mang mầm bệnh cũng bình thường thôi. Cô nói bậy gì vậy? Có thể lây là người lớn lây cho trẻ con. Làm gì có chuyện em bé lây bệnh cho người lớn chứ. Dù sao đi nữa cũng phải đi bệnh viện trước đã. Con sốt cao thế này không thể trì hoãn được. Đi thôi. Cái đồ trà xanh đáng ghét này không hãm hại chúng ta thì không chịu được là sao? Bên trong cơ thể nhét mấy cái túi chườm nóng. Không nóng mới lạ. Ba ơi không cần đâu. Con chỉ là không thấy ngon miệng thôi. Con đi ngủ thêm một giấc nữa đây. Đây là cái gì vậy? Giả bệnh thì thôi đi. Không ngờ lại vu khống cả Sang Sang, một đứa trẻ con. Sao con lại làm vậy? Con có chút lương tâm nào không? Ba ơi, tất cả đều là lỗi của con. Là con tự ti, nhạy cảm. Con chỉ muốn ba quan tâm đến con nhiều hơn. Sự quan tâm của ba dành cho con vẫn chưa đủ sao? Ba ơi, con thật là trẻ con. Con không xứng đáng làm con gái của ba. Hay là bây giờ ba cứ đuổi con ra khỏi nhà đi. Thôi được rồi, hôm nay tạm tha cho con lần này. Nếu còn lần sau thì đừng trách ba không nể tình. Con sẽ không bao giờ tái phạm nữa. Không bao giờ nữa. Ba đã bảo con đứng dậy chưa? Cứ quỳ yên ở đó cho đến khi chúng ta ăn sáng xong. Con. Thiên Thiên, vì hai đứa đã về rồi, con và Chu Minh cùng đến công ty đi làm trợ lý cho ba và tìm hiểu công ty. Ba ơi, ba để hai đứa làm trợ lý cho chủ tịch à? Ba cho phép con nói à? Ở đây đâu có phần cho con nói. Chẳng lẽ ba thuê hai trợ lý còn phải xin ý kiến con à? Việc này cứ thế đi. Sáng mai hai đứa sẽ đi làm. Chú, ba. Con đi xuống bếp xem cơm nước xong chưa? Con cũng đi. Uyển Uyển, cả ngày không gặp ông ngoại. Có nhớ ông ngoại không? Sao con không nói gì vậy? Ông ngoại đúng là đồ ngốc. Con mới 1 tuổi, sao mà nói được? Nếu mà nói được rồi, trái tim bé nhỏ của ông chịu nổi không? Buồn ngủ quá, phải đi ngủ thôi. Nhưng con vẫn hơi lo. Sáng nay Tống Uyển Uyển chịu thiệt lớn như vậy. Có lẽ cô ta sẽ làm gì đó để trả thù ba mẹ con. Ông ngoại ngốc nghếch hiếm khi không thiên vị, nhưng vẫn không đáng tin. Chỉ còn cách để tôi xem tối nay có nguy hiểm gì không. Mệt mỏi quá. Vì gia đình này, tôi thật sự lo lắng đến bạc cả tóc. Cháu gái tôi cái gì cũng tốt, chỉ là quá đa nghi thôi. Ông đã tức giận như vậy thì làm sao Uyển Uyển dám làm gì nữa? Sao tôi lại thấy ba tôi và Tống Uyển Uyển nằm chung một giường? Sao tôi lại thấy ba tôi và Tống Uyển Uyển nằm chung một giường? Gì cơ? Chu Minh và Uyển Uyển? Chẳng lẽ hai người họ? Ô, tôi đang nghĩ gì vậy? Xem ra Uyển Uyển cũng không phải bách chiến bách thắng, không tránh khỏi lúc mắc sai lầm. Chu Minh và Uyển Uyển sao có thể có liên quan đến nhau được? Tôi biết ngay mà, Tống Uyển Uyển chắc chắn sẽ không chịu bỏ qua. Hóa ra là đã bỏ thuốc ba, muốn hãm hại ba, hủy hoại sự trong sạch của ông ấy. Thật là lòng dạ độc ác.
Sao có thể chứ? Uyển Uyển dù có tệ đến đâu cũng không bao giờ lấy sự trong sạch của mình ra làm trò đùa đâu. Nhưng mà Uyển Uyển trước giờ chưa từng sai sót bao giờ. Nếu Uyển Uyển thật sự đã làm vậy, quan trọng là làm sao để tôi nhắc ba. Mẹ cẩn thận đây. Hay là dùng phép thuật xử lý Tống Uyển Uyển đi. Ba ơi, ăn cơm đi ạ. Ba, sao vậy ba? Không có gì. Ngồi xuống ăn cơm đi. Thật không ngờ lại bị Sang Sang nói trúng. Uyển Uyển cô ấy thật sự có thể làm ra chuyện như vậy sao? Trước đây tôi đã bị Uyển Uyển lừa sao? À mình, sao vậy anh? Không có gì, anh có lẽ tối qua ngủ không ngon. Hơi chóng mặt. Về nghỉ một lát là khỏe thôi. Vậy để em dìu anh về. Không cần không cần. Anh tự về được. Ba ơi. Chị ơi, em ăn no rồi. Em lên lầu trước đây. Ba. Sao vậy ba? Chu Minh, anh làm gì vậy? À mình. Ba ơi, con vừa tắm xong ạ. Chu Minh cứ như phát khùng vậy, kéo con vào phòng rồi còn đè lên người con nữa. Con phản kháng thế nào cũng vô ích. Con thật không ngờ ba và chị đều ở nhà, anh ta còn dám táo tợn như vậy. Nếu không phải mọi người đến kịp, con đã không sống nữa rồi. Ba ơi, ba đừng nghe Tống Uyển Uyển nói bậy. A Minh bây giờ gọi thế nào cũng không phản ứng, nhìn là biết thần trí không còn tỉnh táo rồi. Sao có thể ra tay với Tống Uyển Uyển được? Cái này con nào biết được. Lúc nãy rõ ràng anh ta còn khỏe mạnh lắm mà. Có lẽ bây giờ anh ta đang giả vờ vì sợ hãi. Ba, con biết rõ nhân phẩm của A Minh mà. Ba tuyệt đối không được mềm lòng. Kẻ bại hoại như vậy, dù cho có là chồng của chị gái, ba cũng không thể tha cho hắn. Con chắc chứ? Là Chu Minh kéo con vào phòng, chứ không phải con tự vào. Ba đang nói gì vậy? Con là con gái, sao con có thể không coi trọng sự trong trắng của mình chứ? Tống Uyển Uyển, ba hỏi con lần cuối cùng, có phải con đã tự vào phòng Chu Minh không? Tống Uyển Uyển, ba hỏi con lần cuối cùng, có phải con đã tự vào phòng Chu Minh không? Ba rốt cuộc bị làm sao vậy? Chẳng lẽ những gì con nói là giả sao? Hay là ý của ba là chẳng lẽ con là loại người sẽ lấy sự trong sạch của mình để vu khống Chu Minh sao? Ba, con biết ba Thiên Dị, con gái ruột của ba và con rể. Nhưng dù con chỉ là con nuôi, ba cũng không thể như vậy hủy hoại sự trong sạch của con một cách vô cớ chứ. Trong lòng ông, nếu tôi tệ như vậy, sao ông lại nhận nuôi tôi? Chết trong trại trẻ mồ côi chẳng phải tốt hơn sao? Tống Uyển Uyển, được, rất tốt. Ra đây đi, đừng trốn nữa. Ba đừng đùa nữa, ở đây có ai đâu. Sao cô ấy lại ở đây? Lão gia, từ lúc cô Uyển Uyển bước vào phòng là tôi đã bắt đầu quay rồi. Video đều ở trong điện thoại. Sao lại thế này? Chu Minh, cậu đang làm gì vậy?
Chu Minh, anh đang làm gì vậy? Cô không phải nói sẽ không đùa giỡn với sự trong sạch của mình sao? Bây giờ bằng chứng rành rành, cô còn định biện minh thế nào nữa? Ba ơi, cho con giải thích con. Đừng gọi tôi là ba. Tôi không có đứa con gái như cô. Thật không bằng loài vật. Ba, là con nhất thời mê muội. Con cũng không hiểu tại sao con lại ra nông nổi này. Con biết mình sai rồi. Ba đừng đuổi con ra ngoài. Sau này con không dám nữa đâu. Chỉ cần ba tha thứ cho con. Ba muốn con làm gì cũng được. Con thề. Từ hôm nay trở đi con không đi làm công ty nữa. Con cứ ngoan ngoãn ở nhà, tự kiểm điểm đi. Không được đi đâu hết. Nếu để ba phát hiện con có ý đồ gì với nhà Thiên Thiên nữa thì cút ra khỏi nhà họ Tống. Và đừng bao giờ quay lại. Ba ơi, A Minh thành ra thế này có phải cũng là do Tống Uyển Uyển gây ra không? Tống Uyển Uyển, nếu A Minh có chuyện gì thì tôi chết cũng không tha cho cô. Đây chỉ là thuốc mê thông thường, ngủ một giấc là tỉnh thôi. Sao tôi dám hại anh rể chứ? Cô dám sao? Nếu không phải ba tôi phát hiện kịp thì A Minh đã bị cô hại rồi. Tôi... Thiên Thiên, con đừng vội. Ba sẽ gọi bệnh viện ngay. Chúng ta đưa Chu Minh đi kiểm tra tất cả. Chờ kết quả kiểm tra rồi nói tiếp. Ba, dạy ba nhanh lên. Xong đời rồi. Tối qua con chưa kịp nhắc ba mẹ để ý Tống Uyển Uyển, thế là con ngủ thiếp đi luôn. Vậy Tống Uyển Uyển chẳng phải là đã gặp nguy rồi sao? Chuyện này rốt cuộc là sao vậy ạ? Thuật thiên cơ của con không thể sai được. Đi thôi, lên xe của ba đi công ty. Ba đưa hai người đi đến phòng nhân sự báo cáo. Con thì không có vấn đề gì. Chỉ sợ A Minh hôm qua bị Tống Uyển Uyển cho thuốc. Thiên Thiên, bác sĩ không phải đã nói rồi sao? Chỉ là thuốc an thần thôi, không có hại cho sức khỏe. Anh ngủ một giấc là ổn thôi. Nếu đã vậy thì đi thôi. Nước thiên cơ của tôi không sai. Tống Uyển Uyển chẳng được lợi gì. Ông ngoại đã phát hiện ra rồi. Ông ngoại ngốc nghếch thật là lợi hại. Đây chính là câu nói ngốc ngàn lần cũng có một lần thông minh. Đúng là có một lần thông minh. Ba ơi, tối qua ba làm sao mà biết Tống Uyển Uyển định hãm hại A Minh vậy? Ba ơi, tối qua ba làm sao mà biết Tống Uyển Uyển định hãm hại A Minh vậy? Cái này, có một người hầu đã nói với ba. Họ phát hiện Tống Uyển Uyển có gì đó không ổn, nên ba đã cho người theo dõi cô ta. Kết quả là phát hiện ra cô ta đã bỏ thuốc Chu Minh. Thảo nào, hóa ra chỉ là trùng hợp. Ông ngoại sao lại thông minh thế? Bình thường ông ấy cứ bị cái cô trà xanh kia xoay như chong chóng. Không được, tuyệt đối không được để lộ việc tôi nghe được suy nghĩ của Sang Sang. Nếu không danh tiếng cả đời tôi sẽ bị hủy mất. Thật sao? Lời ba nói còn có thể sai được sao? Được rồi, trời không còn sớm nữa, nhanh chóng đi công ty thôi. Dương thiếu, người nhất định phải làm chủ cho tôi. Nhà họ Tống quá đáng lắm rồi. Tống Diên Huy, cái lão già đó, ông ta lại thiên vị con gái ruột của mình đến cực điểm. Dương thiếu, anh không thể đứng nhìn tập đoàn Tống rơi vào tay của người phụ nữ đó, Tống Thiên Thiên. Chuyện cô ta hủy hôn với anh cách đây không lâu. Tôi đã quên cái gì? Tôi không quên chuyện đó. Cô ta hủy hôn với tôi, rồi quay sang lấy một người phục vụ làm chồng, khiến tôi trở thành trò cười của Giang Thành. Vậy thì cô cứ yên tâm, tôi nhất định sẽ giúp cô hả giận. 3 ngày nữa sẽ là đại hội đấu thầu. Chúng sẽ chết chắc. Đại hội đấu thầu. Đúng vậy, 4 gia tộc lớn, bao gồm cả ba, đều đã quyết tâm chuyển hướng sang bất động sản. Và tại đại hội đấu thầu sẽ đấu giá 4 lô đất tại trung tâm phồn hoa của Giang Thành. Ai giành được những lô đất này sẽ trở thành người giàu nhất Giang Thành.
thậm chí là người giàu nhất Giang Nam. Buổi đấu giá này quan trọng lắm. Nó quyết định sự sống còn của cả tập đoàn Tống Thị. Ba cứ giao cho con và A Minh sao ạ? Vì nó quan trọng nên ba mới giao cho hai con. Đấu giá vốn không giống đấu giá. Các đề xuất báo giá đều là bí mật, hoàn toàn không biết giá của đối thủ, giống như người mù mò đường, thử vận may. Nhưng có Sang Sang ở đây, những điều đó hoàn toàn không còn là vấn đề. Buổi đấu thầu ban đầu đáng lẽ là do Uyển Uyển phụ trách, nhưng cô ấy thì không nói cũng được. Buổi đấu thầu lần này, nhà họ Vương chúng ta đối thủ cạnh tranh lớn nhất chính là nhà họ Tống kia. Chỉ cần cô chịu giúp, hãy lấy cho tôi tập hồ sơ mời thầu của nhà họ Tống. Như vậy nhà họ Vương chúng ta có thể với cái giá thấp nhất trở thành người chiến thắng duy nhất. Đến lúc đó, muốn xử lý bọn chúng chẳng phải dễ như trở bàn tay sao? Tôi có thể giúp cô trút bỏ cơn giận này. Dương thiếu, kế sách này của anh thật sự quá tuyệt vời. Tôi nhất định phải khiến lão già Tống Diên Huy đó phải trả giá. Còn có Tống Thiên Thiên nữa, anh cũng không được bỏ qua cho cô ta. Tôi sẽ bắt họ quỳ xuống trước mặt tôi xin tha mạng. Dương thiếu, anh tuyệt đối không được bỏ qua cho họ. Sao tôi có thể mềm lòng chứ? Nếu cô ta không hủy hôn thì sao tôi biết được cô tốt với tôi? Đúng vậy, người phụ nữ kia sao có thể so với tôi chứ? Ai có nhiều chiêu trò như em chứ? Ghét quá. Buổi đấu giá, con với A Minh thử trước xem sao. Nhưng chuyện này rất quan trọng, chúng con cũng không hoàn toàn chắc chắn, chỉ có thể cố gắng hết sức. Các con à, đừng có áp lực tâm lý quá lớn. Buổi đấu giá quan trọng thì quan trọng thật. Thất bại cũng không sao. Có bổn các chủ ở đây, chỉ là một buổi đấu giá thôi mà. Nếu thất bại thì chẳng phải là tát vào mặt bổn các chủ sao? Các người coi thường con quá rồi, lão già ngốc nghếch. Hôm nay con sẽ cho ông thấy sự lợi hại của con. Xem cuối cùng ai trúng thầu. Trời ơi, con cứ tưởng Tống Uyển Uyển sau khi bị lão già nhìn thấu sẽ biết kiềm chế. Không ngờ nàng ta lại không biết hối cải, còn muốn ra tay tại buổi đấu giá. Đáng ghét, Tống Uyển Uyển này đáng ghét quá. Lần này, ta tuyệt đối sẽ không tha cho cô nữa, ai đến cũng vô ích. Đánh cắp hồ sơ thầu của tập đoàn Tống, không chỉ để nhà họ Vương hưởng lợi, mà còn cấu kết với nhà họ Vương để diệt trừ tận gốc tập đoàn Tống. Cuối cùng buộc phải phá sản. Ông ngoại còn bị Tống Uyển Uyển ép đến tự sát. Cái gì? Đánh cắp hồ sơ thầu của tập đoàn Tống, không chỉ để nhà họ Vương hưởng lợi, mà còn cấu kết với nhà họ Vương để diệt trừ tận gốc tập đoàn Tống. Cuối cùng buộc phải phá sản. Ông ngoại còn bị Tống Uyển Uyển ép đến tự sát. Cái gì? Ngay cả cừu non còn biết ơn mẹ cho bú, còn cái con Tống Uyển Uyển này thật là còn thua cả cầm thú. Tôi thật sự rất tức giận đến mức đó. Ba ơi, ba có sao không? Uyển Uyển cô ấy thật sự có thể nhẫn tâm đến mức này sao? Ân tình sinh thành lớn hơn trời. Bao nhiêu năm chăm sóc tận tình, không phải con ruột mà còn hơn cả con ruột. Vậy mà trong mắt cô ấy không đáng một xu sao? Không sao, hai người ra ngoài trước đi. Tống Uyển Uyển lại ác độc đến vậy. Đến công ty nhà mình cũng bán. Em không hề ngạc nhiên. Tống Uyển Uyển vốn dĩ là kẻ xấu xa bẩm sinh, chỉ là sợ ba biết sự thật sẽ không chịu nổi. Vậy chúng ta tạm thời đừng bận tâm. Tống Uyển Uyển không phải muốn ăn cháo đá bát sao? Vậy chúng ta sẽ chuẩn bị cho cô ấy một món quà lớn.
Tống Uyển Uyển vậy mà thật sự đi ăn cắp hồ sơ thầu. Đúng là một con sói mắt trắng nuôi không lớn nổi. Tống Thiên Thiên người phụ nữ kia, còn có Tống Diên Huy lão già kia. Các người cứ chờ đó. Người này không phải là tiểu thư nhà họ Tống, Tống Uyển Uyển sao? Sao lại cùng thiếu gia nhà họ Vương đi cùng? Trước đó nói Tống Uyển Uyển đoan trang, có phong thái của tiểu thư khuê cát, giờ nhìn lại đành không xứng với thực. Hội đấu giá này, nhà họ Tống và tứ đại gia tộc là quan hệ cạnh tranh mà. Đúng vậy, đây không phải là tự làm mất uy phong mà nâng cao khí thế của người khác sao? Các người biết gì chứ? Nhà họ Tống chúng tôi luôn giữ quan hệ tôn trọng lẫn nhau với tứ đại gia tộc, đều là do chị gái tốt của tôi. Khi đó, công khai từ chối hôn ước với Vương Thiếu, chọn một người phục vụ làm chồng, khiến nhà họ Vương mất hết thể diện. Vậy thì với tư cách là em gái, tôi cũng chỉ có thể thay chị gái tôi dọn dẹp mớ hỗn độn này, để hàn gắn mối quan hệ giữa hai gia tộc Vương và Tống. Thật sao? Sao tôi không biết cô lại chu đáo như vậy? Ba đã cách chức tổng giám đốc của con, nhưng ân tình của ba dành cho con quá lớn. Vì vậy, con vẫn muốn cố gắng góp một phần sức lực của mình, giúp chị. Chuyện chị đã bướng bỉnh hủy hôn lúc trước, xóa bỏ ảnh hưởng. Chị ấy không hiểu con thì thôi, còn trước mặt bao nhiêu người chế giễu con. Ba, chị ấy giận con thì thôi, sao ngay cả ba cũng... Chẳng lẽ chỉ vì con là con nuôi, vậy nên con ngay cả tư cách vào hội trường cũng không có sao? Con... Ba, buổi đấu giá quan trọng, chúng ta cứ nộp hồ sơ trước đã. Cứ để hai người đắc ý thêm chút nữa, đợi buổi đấu giá kết thúc. Nỗi tủi nhục hôm nay tôi sẽ đòi gấp trăm lần trả lại cho các người. Ôi trời, hội đấu thầu lần này tập đoàn Tống chắc là sẽ thua mất. Ba tôi đúng là hồ đồ. Sao có thể giao chuyện quan trọng như vậy cho chị tôi và chồng cô ấy chứ? Một người đã chọn một người chồng phục vụ vô tích sự. Anh ta có thể hiểu được hồ sơ thầu không? Con... Ba, đừng trách con, ăn nói khó nghe. Nhà họ Vương mới là người thắng trong buổi đấu giá lần này. Trời ơi, Giang Thành sắp thay đổi rồi. Ba đến đây bây giờ còn kịp. Làm quen với Vương Thiếu đi. Con còn có thể nói giúp ba vài lời. Buổi đấu giá Giang Thành bây giờ bắt đầu. Hội đấu giá Giang Thành bây giờ bắt đầu. Có tổng cộng 16 doanh nghiệp tham gia đấu giá. Tiếp theo, tôi sẽ công bố mức giá của từng công ty. Ai đưa ra giá cao nhất sẽ là doanh nghiệp trúng thầu. Xin mời xem màn hình lớn. Công ty đầu tiên, gia tộc Lam, một trong 4 gia tộc lớn, đã đưa ra mức giá 1,68 tỷ. Rất tiếc, gia tộc Lam đã bị loại đầu tiên. Họ là người đưa ra mức giá thấp nhất. Gia tộc Minh đưa ra giá 1,7 tỷ. Bị loại. Hiện tại còn 16 người, đã loại 14 người. Chỉ còn gia tộc Dương và tập đoàn Tống. Rốt cuộc là nhà nào đây? Chúng ta hãy chờ xem. Có vẻ không giống. Theo lời cô nói, nhà họ Vương có vẻ thắng chắc rồi. Chị ơi, có hy vọng. Hy vọng lại tan vỡ. Cách thất bại này mới là điều khó chịu nhất. Một lát nữa tôi hy vọng chị vẫn còn cười được. Vậy thì tôi cũng tặng cô một câu. Người ta đừng quá đắc ý quên lời, sẽ gặp báo ứng đấy. Vậy thì chúng ta hãy xem ai gặp báo ứng trước. Tiếp theo, báo giá của tập đoàn Tống và nhà họ Vương sẽ được công bố. Người chiến thắng lần này là chúng ta. Mày còn gì muốn nói nữa không? Tao nói cho mày biết. Giờ mày có quỳ xuống cầu xin tao cũng chẳng thèm. Tao chỉ muốn nhìn mày và những gì của mày không bao giờ ngóc đầu lên được.
muốn nói nữa không? Tao nói cho mày biết. Giờ mày có quỳ xuống cầu xin tao, tao cũng chẳng thèm. Tao muốn nhìn thấy mày và cả những gì của mày. Cả đời ngươi không bao giờ ngóc đầu lên được. Đến lúc này rồi, mày cười cái gì? Dương Thiếu, nhà họ Tống kia, một người cũng đừng tha. Tôi muốn nhìn thấy bọn họ, tập đoàn Tống thì sụp đổ, rồi từng người chết trong đau khổ. Yên tâm đi, Tống Thiên Thiên. Chưa từng có ai dám từ chối tôi. Một mình cô dám từ chối hôn ước của tôi. Tôi sẽ khiến các ngươi sống không bằng chết, nửa đời sau sống trong hối tiếc. Tiện nhân, cô đang cười cái gì vậy? Tôi cười cô bội bạc. Nhìn người còn không rõ, mở to mắt chó của ngươi ra nhìn cho rõ. Ai mới là người đưa ra giá cao hơn? Tôi cứ tưởng cô ghê gớm lắm chứ. Hóa ra là không chấp nhận được hiện thực này. Đã mất trí rồi. Đương nhiên là nhà họ Vương chúng tôi đã ra giá cao hơn rồi. Mà chỉ cao hơn các người một chút thôi. Sao nào, cảm giác từ thiên đường rơi xuống địa ngục thế nào? Đây mới chỉ là món khai vị thôi đấy. Ba, giờ ba có hối hận không? Vì đã không chọn con, mà lại thiên vị đứa con gái ruột vô tích sự này của ba chưa? Tập đoàn Tống đưa ra giá cao nhất với 2 tỷ lẻ 2 đồng, đã trúng thầu thành công. Xin chúc mừng bằng một tràng pháo tay. Sao có thể như vậy được? Tập đoàn Tống đưa ra giá cao nhất với 2 tỷ lẻ 2 đồng, đã trúng thầu thành công. Xin chúc mừng bằng một tràng pháo tay. Sao có thể như vậy được? Chuyện gì đang xảy ra vậy? Là cô liên kết với nhà họ Tống lừa tôi sao? Cô chờ đó. Tôi không có Vương Thiếu. Sao lại thế được? Tôi đứng về phía anh mà. Sao tôi lại liên kết với nhà họ Tống để lừa anh chứ? Vậy đây là tình huống gì? Tôi cũng không biết nữa. Là cô. Chắc chắn là cô, Tống Thiên Thiên. Là cô đã mua chuộc nhân viên rồi. Tôi muốn tố cáo. Buổi đấu giá này có khuất tất. Đây là màn kịch của tập đoàn Tống Thị. Thưa quý bà, buổi đấu giá của chúng tôi rất công bằng. Tuyệt đối không có bất kỳ khuất tất nào. Nếu cô còn nói bậy, chúng tôi có quyền truy cứu trách nhiệm pháp lý của cô. Không có khuất tất. Sao có thể như vậy được? Rõ ràng là tôi đã lấy hồ sơ thầu của tập đoàn Tống ra xem rồi. Trên đó ghi là đúng 2 tỷ. Sao lại đột nhiên thay đổi được? Cái gì? Tống Uyển Uyển trộm hồ sơ thầu nhà mình đưa cho nhà họ Vương. Thảo nào nhà họ Dương lại ra giá 2 tỷ đồng. Nếu không phải Tống Dĩ Huy nhận nuôi, cô ta đã chết đói rồi. Cô ta không những không biết ơn mà còn ăn cây táo rào cây sung. Sao trên đời lại có loại người ghê tởm còn thua cả loài vật như vậy? Loại người như vậy tôi nhìn thấy là ghê tởm. Cút ra ngoài cho tôi. Cút ra ngoài. Cút ra ngoài. Không phải như vậy. Tất cả là tại Tống Thiên Thiên và Tống Diên Huy. Tất cả là vì ông ta thiên vị con gái ruột của mình. Rõ ràng Tống Thiên Thiên còn không bằng 1/10 vạn của tôi. Thế mà ông vẫn không chịu giao tập đoàn Tống Thị cho tôi. Nếu không phải các người liên kết lại bắt nạt tôi thì tôi có thể làm ra chuyện này sao? Tức chết tôi rồi. Đến lúc này rồi vẫn còn nói dối không ngừng. Xem tôi trị cô thế nào. Nói thật đi. Tức chết tôi rồi. Đến nước này rồi mà còn nói dối. Xem tôi trị cô thế nào. Nói thật đi. Đúng vậy. Tôi ghen tị với Tống Thiên Thiên. Tại sao cô ấy lại là con gái nhà họ Tống, còn tôi lại là đứa con hoang không ai muốn. Vì vậy tôi sẽ tìm mọi cách làm đủ mọi chuyện xấu, rồi đổ tội lên đầu cô ấy. Còn về Tống Diên Huy, lão già này, ông đúng là quá ngốc. Ông gì bảo vệ tôi, đứa con gái nuôi này, mà đối với con gái ruột của mình thường xuyên đánh mắng, thậm chí còn đuổi ra khỏi nhà. Vì vậy hai người rơi vào cảnh ngộ như ngày hôm nay đều là tự mình chuốc lấy. Tống Diên Huy, nếu ông biết điều thì tốt nhất nên ngoan ngoãn nghe lời tôi và thành thật giao tập đoàn Tống Thị cho tôi. Nếu không, tôi sẽ đuổi cả ông ra ngoài để ông đi gặp con gái ruột của mình và cùng nhau trở thành ăn mày. Không, không phải tôi nói. Mọi người, tôi có thể giải thích. Súc sinh.
Tôi đã tốt bụng nhận nuôi cô lại dám cắn trả tôi đúng là mù mắt rồi. Sao tôi lại nhận nuôi một kẻ vô nhân tính như vậy? Thiên Thiên nói đúng rồi, cô đúng là một cái giống xấu xa trời sinh. Tôi thật sự hối hận, đáng lẽ tôi nên tin sớm hơn lời của Thiên Thiên. Bởi vì cô mà Thiên Thiên đã phải chịu nhiều oan ức như vậy. Ba, cô ta hoàn toàn là người nông dân và con rắn, không biết ơn. Vì những người như vậy mà tức giận là không cần thiết. Chúng ta cứ giao cô ta cho đội chấp pháp là được. Tống Uyển Uyển, cô bị tình nghi ăn cắp bí mật công ty, cạnh tranh thương mại ác ý, đã vi phạm pháp luật. Bây giờ chúng tôi bắt giữ cô, xin cô hợp tác đi. Không, tôi không thể vào tù. Tôi vào tù là hết. Dương Thiếu, cứu tôi với, cứu tôi đi mà, cút đi. Giá mà biết cô là người vong ơn bội nghĩa như vậy, tôi đã không quan tâm đến cô rồi. Tất cả là do cô ta làm, không liên quan gì đến tôi. Bắt cô ta lại đi. Loại người này đáng lẽ phải ngồi tù mọc gông. Và anh cũng bị tình nghi đánh cắp bí mật thương mại. Đi với chúng tôi đi. Bắt hai người đó lại cho tôi. Ba ơi, con biết con sai rồi. Xin ba tha cho con không dám nữa đâu. Hãy nhìn thoáng hơn đi, một người như Tống Uyển Uyển chết không hối cải. Không cần phải vì cô ta mà đau buồn. Đúng vậy, tất cả những gì Tống Uyển Uyển phải gánh chịu đều là tự chuốc lấy, không phải ta, chẳng có liên quan gì với tội lỗi của cô ta. E rằng kiếp sau cô ta cũng phải ở trong tù, đủ để cô ta suy ngẫm và hiểu ra. Chú ơi, hơn nữa chú còn có Thiên Thiên và Sang Sang nữa. Chúng ta đã trúng thầu rồi. Sau này cuộc sống chỉ có ngày càng tốt hơn thôi. Thế còn cậu thì sao? Con, ý con là Sang Sang cũng sắp biết nói rồi kìa. Con còn gọi chú đến khi nào nữa? Ba, thế mới đúng chứ. Ông ngoại ngốc nghếch của con. Hóa ra cũng có một hai ưu điểm. Gì mà chỉ có một hai? Tôi đây toàn thân là ưu điểm. Ông ngoại của con ấy là người giàu nhất Giang Thành đó. Ba có nghe thấy tiếng lòng của Sang Sang, nghe thấy tiếng lòng con. Ý ba là sao? Không thể nào. Ba mẹ và cả ông ngoại đều nghe thấy những lời lảm nhảm của con. Vậy thì con ngại quá. Sau này làm sao mà giữ uy nghiêm của Thiên Cơ các chủ? Cứu con với. Đừng mà.